fonction des étages dentaires, on va avoir différents jeux colorimétriques, différentes propriétés optiques. Et pour nous, c'est à la fois un challenge dans la restauration d'une couleur saine ou dans l'imitation de cette couleur, que ce soit en restauration ou en prothèse. Và nó sẽ tùy vào cái giai đoạn phát triển của cái răng mà cái màu sắc này nó sẽ thay đổi khác nhau, vì nó có những cái thành phần cũng như cái mật độ với cái màu sắc nó không có giống nhau ở từng cái giai đoạn. Và đấy chính là thực sự là cái thử thách cho chúng ta trong quá trình mà chúng ta sẽ điều trị, tái tạo, phục hồi lại cái trên cái răng mà mình sẽ làm. Donc les couleurs qu'on est en droit de se poser sont les suivantes. D'où va venir la nature colorimétrique d'une dent? Comment on peut la définir clairement pour pouvoir être, on va dire, en phase entre praticiens, mais aussi comprendre quels mécanismes vont nous aboutir à corriger une couleur dyschromiée? Et enfin, comment on peut correctement enregistrer cette couleur lorsqu'on a compris les paramètres? Vậy thì để bắt đầu cái điều trị, chúng ta sẽ có cái câu hỏi đặt ra như sau. Cái đầu tiên đấy là gì? Chúng ta muốn biết là cái màu sắc tự nhiên của cái răng nó đến từ đâu. Và cái thứ hai nữa là làm thế nào chúng ta có thể xác định được cái màu răng đấy. Và từ cái xác định được cái màu răng này, chúng ta sẽ đưa ra được những cái kế hoạch điều trị cũng như là cái cách để mà phục hồi lại cái màu răng phù hợp với cả cái răng khỏe mạnh. Và cái thứ ba là làm thế nào để chúng ta khi mà một cái răng nó bị đổi màu thì làm thế nào chúng ta có thể có những cái cách nào mà chúng ta có thể làm thay đổi cái màu răng đổi màu này. Alors, on va d'abord définir la couleur au sens large. Thì đầu tiên bây giờ chúng ta sẽ xem là chúng ta sẽ xác định, chúng ta sẽ nói một chút về màu sắc trên một cái dải màu như thế này. La couleur, la manière dont nous la percevons, eh bien, c'est un spectre lumineux donc, qui est compris entre les ultraviolets et les infrarouges, qui est appelé le spectre du visible. Chúng ta biết là gì, màu sắc nó là cái sự nó có thể kết hợp với cả ánh sáng để xuyên qua để tạo ra cái màu sắc của một cái vật thể, và nó sẽ là sự kết hợp của cái tia cực tím cũng như là những cái tia mà có sắc đỏ. Đấy là những cái phần mà chúng ta không có nhìn thấy được bằng mắt thường. Notre œil humain est donc capable de voir un différent spectre de vision colorimétrique correspondant à différentes familles de couleurs. Còn đối với mắt thường của chúng ta sẽ chỉ nhìn thấy những cái phần những cái dải màu giống như là trên bảng chúng ta nhìn thấy, đấy là những cái phần có sắc màu khác nhau, và nó sẽ giúp chúng ta xác định cái màu sắc của một cái sự vật. Alors, comme nous montre cette pochette d'album très connue, c'est une analogie en fait à l'expérience de Newton qui a prouvé que tout ce spectre visible était contenu dans la lumière blanche du soleil. Thì đây là một cái thí nghiệm của Newton, nó cũng khá là nổi tiếng, và ông ấy đã nói ra là gì, những cái màu sắc mà chúng ta nhìn thấy được ấy, thì nó có thể là bắt đầu từ cái ánh sáng tự nhiên, nguồn sáng trắng từ mặt trời. La couleur donc, des objets que nous percevons est régie par différents mécanismes, et on va pouvoir classer toutes les couleurs du spectre finalement par 3 couleurs primaires: le rouge, le vert, le bleu. Và tất cả những cái sự vật mà chúng ta nhìn thấy có những cái màu sắc khác nhau, tuy nhiên là chúng ta có thể đưa nó về 3 cái màu cơ bản. Đấy là màu đỏ, màu xanh lá cây và màu xanh da trời, xanh nước biển. Ce système colorimétrique, il est très connu de nous tous, puisqu'il est contenu dans les pixels, ces fameux pixels qui constituent les images de nos smartphones, de nos iPads, de nos écrans télé. Thì cái này là 3 cái màu cơ bản và nó cũng đã rất là phổ biến, có thể mọi người cũng đã biết đến cái này rồi, vì nó được tính bằng pixel và có thể là mọi người nhìn thấy trên TV hay là trên những cái màn hình ấy, nó cũng đã có hiện lên những cái hình cơ bản như thế này. Ainsi, un mélange de ces 3 bandes colorimétriques, rouge, vert, bleu, va atteindre donc des couleurs qui sont des couleurs dites secondaires, et l'ensemble mélangé va nous faire la couleur blanche. Thì những cái màu này khi mà nó được kết hợp với nhau thì nó sẽ tạo ra những cái màu sắc khác, và khi mà 3 màu này nó cùng kết hợp với nhau thì nó sẽ tạo ra một cái màu chung, đấy là màu trắng. Maintenant, nous allons voir selon quelle modalité ce système colorimétrique par addition rouge, vert, bleu peut nous amener comme nuance de couleurs.
Bây giờ ta sẽ xem là cái sự kết hợp của những cái màu này như thế nào để mà chúng ta có thể tạo nên được cả cái dải màu với rất là nhiều các cái màu sắc. Chaque bande rouge, vert ou bleu peut prendre 256 valeurs, de 0 à 255. L'ensemble donc des valeurs possibles dépasse les 16 millions de possibilités. Mỗi cái dải màu này, màu đỏ, màu xanh lá cây hay là màu xanh da trời, xanh nước biển, em sẽ biết dịch là màu gì, nó là màu xanh blue. Thì mỗi cái dải màu này nó sẽ có một cái mức độ từ 0 đến 255. Và như vậy thì chúng ta sẽ có 256 lần của mỗi cái, tức là nếu mà chúng ta kết hợp ở ba cái màu này với mỗi một cái dải màu của nó 256 lần, tức là chúng ta sẽ có tận đến 16,7 triệu lần màu. Il est évident que Hơn 16,7. plus Là rất là nhiều. de 16 millions de possibilités, c'est énorme. C'est inconcevable pour un cerveau humain de pouvoir avoir une visualisation d'autant de nuances. Donc nous, dentistes, on a besoin d'avoir un système plus simple, plus rationnel pour apposer une couleur sur une dent. Như vậy thì ta thấy là cái số lượng màu này nó rất là lớn, và như thế thì với chúng ta con người, chúng ta để mà xác định được từng này cái màu thì rõ ràng là rất là khó có thể phân biệt ở giữa các cái màu khác và rất là khác nhau. Và chúng ta lại là bác sĩ nha khoa nữa thì cái việc của chúng ta sẽ làm thế nào để biến những cái màu này nó trở nên đơn giản nhất và chúng ta có thể áp dụng nó được ở trong quá trình điều trị. Ce qui va grandement nous aider, c'est que bien entendu, sur ces 16 millions et quelques de possibilités, finalement, les couleurs dentaires sont réduites à un très petit nombre. Petit nombre. Và như vậy chúng ta sẽ biến cái số lượng lớn như thế này để mà trở thành một cái số lượng nhỏ hơn, để cái số lượng màu ít hơn để làm sao có thể áp dụng được trong nha khoa. La couleur d'un objet, elle va donc être dépendante de ses propriétés intrinsèques, ses propriétés optiques. Quand la lumière vient taper cet objet, elle va nous renvoyer un certain spectre et en absorber un autre. Ce qui fait que si on a un objet qui est par exemple comme une dent jaune-orangée, un certain nombre de couleurs contenues dans la lumière du soleil va venir être absorbée et une autre va être rejetée en renvoyant du jaune-orangé. Chúng ta biết là một vật thể khi mà chúng có những ánh sáng chiếu vào vật thể đó thì chúng ta sẽ có hai cái hướng của cái tia phản xạ. Một đấy là gì, sẽ có một phần cái ánh sáng đó nó sẽ được phản xạ ra bên ngoài, và nhưng mà một phần thì nó sẽ được hấp thụ vào bên trong vật thể. Donc ce phénomène de réflexion-absorption, il va donc dépendre à la fois des tissus et de leur agencement, que ce soit l'émail, la dentine, l'émail avec la dentine, les tissus pulpaires et les tissus environnants. Như vậy thì cái vấn đề là gì, phản xạ ánh sáng và cái vấn đề hấp thụ ánh sáng thì nó cũng sẽ phụ thuộc vào cái thành phần của cái vật thể đó. Tức là nếu như ta có một cái răng thì nó sẽ phụ thuộc vào men, vào ngà, vào phần vùng tủy ở bên trong. Tức là những cái thành phần của tất cả những cái thành phần của vật thể đó đều có thể tham gia vào hai quá trình này. Pour pouvoir mieux appréhender, et surtout plus facilement appréhender la couleur, et ne pas avoir à discuter de millions de nuances, on va avoir un système plus simple de classification tridimensionnelle de la couleur. Và như vậy để đơn giản cũng như là để nhóm các cái số màu lớn như vậy để chúng ta có thể dễ dàng hình dung được, thì chúng ta sẽ xếp theo một cái không trong gian ba chiều để chúng ta xem được là cái màu ta sẽ được cấu tạo từ những thành phần nào. Ce système plus simple, c'est le système de Munsell, qui était donc un chercheur et aussi un artiste, qui a pu classer la couleur selon 3 paramètres: la luminosité, la saturation, la teinte. Thì có một cái cách phân loại màu của Munsell nó cũng rất là phổ biến, là chúng ta sẽ ông ấy vừa là một cái nhà nghiên cứu cũng vừa là một cái hệ nghệ sĩ, thì ông đã chia cái màu của ta ra làm 3 thành phần. Nó sẽ gồm 3 phần. Đầu tiên là màu sắc, độ đậm nhạt và độ sáng. Le fait de pouvoir avoir à diviser les paramètres, on va pouvoir plus facilement les comprendre, plus facilement les classer et retrouver donc au sein de ce qu'on appelle le cylindre de Munsell l'intégralité des couleurs contenues dans le spectre visible. Và như vậy từ 3 cái yếu tố này thì chúng ta sẽ có sự phối hợp, như là cái sự thay đổi của từng cái thành phần
để chúng ta sẽ có ra được cái bảng màu của mousse sen như là gì. Ce cierge de micelle, il a donc 3 paramètres et il va fonctionner selon 3 axes. L'axe qui est vertical contient la luminosité, pour faire simple, du plus clair au plus sombre. Thì cái bảng màu mousse sen này thì nó sẽ gồm có 3 phần. Cái phần theo chiều đứng dọc mọi người nhìn thấy cái value ấy, đấy chính là cái phần mà nói về cái độ sáng. Tức là cái độ sáng này thì nó sẽ quyết định là cái màu da nó sẽ là tối hay là nó sáng. Autour de cet axe gravitent les familles de couleurs, les sensations colorées, rouge, vert, bleu, jaune, orange. Và xung quanh cái cột ở giữa thì chúng ta sẽ có một cái phần hình tròn đấy, chính là tất cả các cái màu mà chúng ta có thể là màu đỏ, màu xanh, blue, màu xanh lá cây, màu vàng, vân vân. Et plus ou moins on s'éloigne de l'axe, plus ou moins on aura une couleur ténue, saturée, pigmentée. Plus on s'éloigne, plus on se rapproche de la couleur pure, plus on se rapproche de l'axe, plus on va avoir une couleur délavée, désaturée. Và cái màu này khi mà nó càng tiến gần đến cái cột ở phía giữa thì cái màu này nó sẽ càng đậm màu hơn. Et on va voir donc comment la luminosité, la teinte, la saturation nous permettent, nous dentistes, de plus facilement appréhender la couleur dentaire. Và như vậy thì khi mà ta hiểu được cái này chúng ta là bác sĩ nha khoa thì ta sẽ biết được là chúng ta sẽ có một cái cách thay đổi màu sắc răng như thế nào để mà có thay đổi ba cái thành phần này thôi. En fonction du substrat, en fonction de la couche de l'organe dentaire, ça va répondre à différents paramètres, que ce soit la luminosité ou la saturation. Thì nó sẽ thay đổi tùy vào cái đặc điểm của các cái răng cũng như là thành phần cấu tạo nên răng đó để mà chúng ta có được cái màu sắc cũng như là chúng ta có thể thay đổi vào cái độ sáng hay là độ đậm nhạt của răng. Et donc cette fameuse nature colorimétrique, ce qui fait qu'une dent n'est pas uniforme, ce qui fait qu'une dent n'est pas monochromatique, c'est cette superposition de tissus. On va avoir en fonction de l'étage observé une superposition plus ou moins fine de l'émail et de la dentine. Và chúng ta biết là màu sắc của răng nó không phải chỉ bao gồm là cái cấu tạo của răng không phải là một cái thành phần thống nhất, tức là để cấu tạo nên cái răng chúng ta có rất là nhiều các cái lớp. Chúng ta có lớp ngà, chúng ta có lớp men và chúng ta có thể thay đổi độ sáng cũng như độ đậm màu tùy vào cái cách mà chúng ta thay đổi, có thể là chỉ có chiều dày của lớp men ngà hay là nó tác động lên cái độ sáng tối của cái thành phần chúng ta sẽ cấu tạo nên tái tạo lại cái phần men ngà này. Et on va maintenant voir, en fonction de l'émail ou de la dentine, quelles propriétés ils ont d'un point de vue optique. Và chúng ta sẽ xem là trên cái cấu tạo của men răng ấy, thì cái thành phần nào sẽ tạo nên chúng ta cái đóng vai trò trong cái việc là xác định cái màu sắc. La luminosité, c'est une propriété amélaire. Cái đặc điểm đầu tiên đấy là chúng ta biết là cái độ sáng của răng ấy, nó sẽ được đóng vai trò chủ yếu do men. C'est une propriété donc de réflexion lumineuse qui va beaucoup plus s'observer chez les dents jeunes que chez les dents âgées. Ce qui fait qu'on a des dents jeunes lumineuses, des dents âgées qui sont généralement ternes. Và cái độ sáng này thì nó sẽ thường sẽ thay đổi theo tuổi. Và chúng ta thấy là những cái răng mà nó còn trẻ, ở bệnh nhân trẻ tuổi thì cái độ sáng này nó khá là lớn. Nhưng khi mà ở càng bệnh nhân lớn tuổi thì cái độ sáng này càng ngày nó sẽ càng giảm dần. La saturation, c'est une propriété, elle, qui est dentinaire. Cái đặc điểm thứ hai đấy chính là cái độ đậm ở đây thì nó sẽ đóng vai trò chủ yếu do ngà. Ça va donc être la quantité de pigments contenus dans la couleur. C'est comme lorsqu'on est sur un plat, on rajoute de plus en plus de safran, de plus en plus de curry. Le plat prend une couleur de plus en plus pure. C'est la même chose. On va avoir ici des dentines qui sont plus ou moins pures et donc plus ou moins saturées. Và chúng ta thấy là cái phần ngà này thì nó sẽ cái màu độ đậm này là do ngà quyết định, thì nó sẽ phụ thuộc vào những cái màu ở trong cái ngà đấy, cái điểm màu đỏ ở trong cái ngà đấy nó nhiều hay nó ít. Tức là cái ngà
mà nó càng nhiều những cái điểm đỏ, cái điểm đậm như thế này thì cái ngà răng, cái độ đậm nó sẽ càng tăng lên. Cette saturation, elle peut bien entendu être différente d'un patient à un autre, mais elle est aussi différente au sein même de la dent. Si on a beaucoup de dentine, on va avoir quelque chose de très saturé, donc de très orangé. Et si on a beaucoup d'émail, quelque chose de plus opaque, de plus lumineux. Si on est sur un collet dentaire, où on a beaucoup de dentine et un émail fin, c'est donc normal qu'on ait des dents qui soient légèrement orange au collet. Thế nên là cái độ đậm này nó phụ thuộc, vì chúng ta vừa nói nó phụ thuộc vào ngà. Thế nên ta thấy là ví dụ trong những trường hợp chúng ta có một cái phần ngà nó rất là dày mà phần men mỏng thì chúng ta sẽ thấy là cái màu răng của bệnh nhân nó sẽ hơi cam, hơi orange, nó màu hơi đậm, màu vàng cam như thế. Nhưng nếu mà trong trường hợp chúng ta có một cái phần men nó dày hơn thì chúng ta thấy là cái độ đậm của cái răng này nó sẽ giảm đi và cái răng nó không có đậm màu giống như là cái răng mà chúng ta có lớp men, lớp ngà dày nữa. Maintenant, rappelez-vous, le cylindre de Mixel a 3 dimensions, luminosité, saturation, mais aussi teinte. Et la teinte, concrètement, sur les dents saines, on s'en moque. Và như là cái bảng màu của Bunsen thì chúng ta thấy là nó sẽ gồm có 3 thành phần, có độ sáng, độ đậm và cái cuối cùng đấy là màu sắc. Thế nhưng mà chúng ta biết là ở trên răng thì cái màu này nó cũng sẽ có thể được thay đổi. Et on s'en moque, car tous ici dans cette salle, on a la même teinte dentaire. Il n'y a pas ici quelqu'un qui a une dent violette ou une dent verte. Toutes nos dents sont contenues dans une toute petite partie du spectre colorimétrique jaune-orangé. Thế nhưng mà cái màu này trên răng thì chúng ta thấy là gì ta? Thực sự là nó không có quan trọng lắm, bởi vì là dù cho nó ở cái màu gì đi chăng nữa, nó có màu tím hay là nó có màu xanh thì cuối cùng chúng ta cũng sẽ chỉ xếp nó vào trong một cái bảng màu mà nó sẽ nằm ở giữa cái khoảng màu vàng hoặc là màu cam. Cette zone jaune-orangé, on l'appelle la banane chromatique. Et en réalité, c'est lorsqu'on sort véritablement de cette banane chromatique et qu'on n'est plus sur du jaune-orangé qu'on peut avoir aussi certaines formes de dyschromie. Và khi mà chúng ta đã xếp răng vào cái bảng màu nó sẽ nằm ở khoảng màu vàng hay là màu cam này rồi thì chúng ta sẽ thấy là cái sự đổi màu răng nó sẽ nằm trong cái giới hạn như thế này. Donc on va voir ensemble toutes les propriétés qui sont propres à la dent pour comprendre les dimensions colorimétriques. On a donc 3 règles à comprendre, luminosité, saturation et teinte, mais d'autres choses vont venir se rajouter pour vraiment obtenir la vraie définition de la couleur dentaire. Và bây giờ ta sẽ xem là tất cả những cái thành phần, những cái đặc điểm nào có thể cấu tạo nên màu của một cái răng. Thì như chúng ta vừa nói là màu sắc sẽ được cấu tạo bởi 3 thành phần, đấy là độ sáng, độ đậm và màu sắc. Thế nhưng ngoài 3 cái đấy ra chúng ta sẽ có những cái đặc điểm khác mà chúng có thể thêm vào, chúng có thể thay đổi để mà nó có đạt được cái màu sắc tối ưu cho trên một cái răng khỏe mạnh. Lorsqu'on observe ces deux images, selon donc deux incidences photographiques différentes, on se rend bien compte qu'il se passe autre chose que des phénomènes de luminosité ou de saturation. Ở trên bảng chúng ta thấy là đây là cùng một cái răng và nhưng mà với cái cách mà chụp ảnh khác nhau thì chúng ta sẽ thấy được cái sự khác nhau ở hai cái răng và chúng ta biết là có vấn đề gì đó nó đã xảy ra, có thể do thành phần sáng hay là cái độ đậm nó đã được thay đổi. Et toutes ces dimensions sont pour nous capitales à comprendre, à apprendre, car c'est ça qui va faire la différence entre une dent naturelle et une dent qui fait factice. Và đấy chính là cái điều mà khác nhau cơ bản giữa cái việc mà chúng ta có một cái răng tự nhiên, răng thật của chúng ta và một cái răng là răng làm phục hình nếu như chúng ta tạo hình không có tốt. Toutes les propriétés que je vais vous montrer sont tout à fait reproductibles aussi bien en céramique qu'en méthode directe avec nos résines composites. Thì tất cả những cái đặc điểm này khi chúng ta vừa nói, chúng ta thấy là chúng ta hoàn toàn có thể tái lập lại nó ở trên bằng những cái phục hình sứ hay là thậm chí là những cái phục hình đắp lớp phân tầng như bằng composite, chúng ta hoàn toàn có thể tái lập lại cái này. La première de ces propriétés, ça va être la translucidité.
La translucidité, c'est surtout une propriété amélaire où l'émail va fonctionner comme un vitrail, comme un verre. La lumière passe à travers, donc on voit les tissus sous-jacents. Cái đầu tiên, cái thành phần đầu tiên chúng ta nhìn thấy đấy là cái độ trong. Thì cái độ trong này nó chủ yếu là do men răng tạo nên, và cái phần men răng này vì nó rất là trong nên nó sẽ giúp cho ánh sáng xuyên qua được cái phần men răng này, là nó chủ yếu ở dưới cắn. Thì khi mà cái ánh sáng nó xuyên qua và hoàn toàn có thể nhìn thấy được những cái thành phần nó nằm ở phía dưới nhờ cái độ trong này. Plus l'émail est fin et plus l'émail est âgé, plus on va être translucide, plus l'émail va se minéraliser et se comporter comme un verre pur. Và cái men răng lúc này là giống như là cái tấm kính ấy, nó sẽ có thể hoàn toàn cho ánh sáng xuyên qua được, và khi đó thì men răng nó càng mỏng thì chúng ta có cái độ trong này nó càng cao. Deuxième propriété qui est très connue, c'est l'opalescence, qui fait donc référence à la pierre d'opaline. C'est une propriété amélaire qui, en fonction de la réflexion lumineuse, va nous renvoyer un spectre orangé ou bleuté. Cái đặc điểm thứ hai đấy chính là cái độ opaque, là độ mờ, độ đục. Thì cái này là cũng chủ yếu là do cái phần men răng nó quyết định. Tuy nhiên thì nó có một cái phần đấy là khi mà ánh sáng nó xuyên vào, nó chiếu vào ấy, thì cái ánh sáng phản xạ người ta thu nhận được ở cái mắt người ta nhìn, nó sẽ chủ yếu nằm ở màu có thể là màu vàng cam. Ces reflets bleutés, comme c'est une propriété amélaire, on les rencontre plus volontiers au bord libre ou sur les arêtes proximales, là où on est avec de l'émail, seul, sans lentille. Ở đây chúng ta thường hay gặp cái hiệu ứng opaque này, nó nằm ở chủ yếu ở phía dưới cắn hoặc là ở phần mặt bên, ở những cái vị trí mà chúng ta chỉ có men thôi mà chúng ta hoàn toàn không có ngà. Maintenant, on a une propriété qui souvent est mal comprise, c'est les caractérisations. Les caractérisations, c'est un peu comme les grains de beauté sur le visage. C'est les personnalisations de la dent. Một cái đặc điểm nữa trên cái răng mà chúng ta cần phải lưu ý đấy chính là những cái đặc điểm riêng biệt, những cái đặc điểm riêng của những cái răng mà không có bệnh nhân nào giống bệnh nhân nào hết. Thì những cái này thường là chúng ta thường hay gặp khó khăn trong cái việc mà xác định những cái đặc điểm này khi chúng ta tiến hành phục hình. Parmi ces caractérisations les plus facilement rencontrées, ce sont les petites taches blanches qui peuvent prendre plusieurs formes, des points, des nuages, des flocons, les fissures aussi qui peuvent être plus ou moins pénétrées par des propriétés colorantes, des effets un peu mordorés. Et enfin, ces propriétés, ces caractérisations donc de surface, elles sont importantes à être relevées, à être perçues, car nos patients, soit ils veulent qu'on les enlève, soit au contraire, on peut venir les rajouter pour intégrer nos restaurations. Thì những cái đặc điểm riêng này nó hoàn toàn là không có giống giữa các bệnh nhân. Chúng ta có thể tạo nên những cái điểm trắng, có thể là chỉ có điểm trắng thôi, nhưng mà có thể tạo như là dạng đám mây hay là dạng điểm, hoặc là những cái dải màu trắng, hoặc là những cái điểm ví dụ như chúng ta muốn tạo một cái đường nứt chẳng hạn, thì những cái đấy nó hoàn toàn là chúng ta có thể thêm vào, hoặc là có thể bỏ nó đi một cách dễ dàng. Tức là khi chúng ta tạo ra nó được, vì có thể những bệnh nhân họ không còn muốn những cái đó nữa thì chúng ta sẽ lấy bỏ nó đi, chúng ta sẽ thay đổi nó. Nhưng có những trường hợp bệnh nhân vẫn muốn giữ lại những cái đặc điểm đó giống như là cái răng trước đây của họ, thì chúng ta vẫn có thể thêm vào những cái đặc điểm đấy cho họ để tạo nên những cái đặc điểm riêng. L'avant-dernière propriété à comprendre, c'est la fluorescence. La fluorescence qui est plus volontiers dentinaire. C'est donc une capacité du corps dentinaire à venir exacter la lumière sous spectre UV. Et ça, c'est quelque chose qu'on remarque très facilement en boîte de nuit, puisque les dents semblent éclatantes de lumière, mais c'est aussi très intéressant pour nous, car le soleil contient un spectre UV. Donc une dent dont on ne comprend pas la fluorescence ne paraîtra pas naturelle au soleil. Và một cái đặc điểm cuối cùng nhưng mà cũng rất là quan trọng đấy là cái độ fluorescence. Thì là em sẽ xem lại cái này cụ thể là gì, em cũng không nhớ. Nhưng nó là gì, nó phản xạ lại cái phần tia cực tím. Ví dụ như trong cái trường hợp mà chúng ta đi những cái bar mà họ có những cái đèn phản quang ấy, đèn huỳnh quang ấy, đèn tia cực tím ấy, mà trên những bệnh nhân họ làm mà cái răng của chúng ta nó không có đủ độ trong để nó xuyên qua được ánh sáng này, thì nó sẽ bị phản xạ lại. Ví dụ như bệnh nhân mà làm những cái không phải là toàn xứ chẳng hạn, thì
thì đi những cái bà là khi họ đèn đến những cái đèn huỳnh quang này thì nó sẽ phản xạ lại, nó giống như cái màu xanh này. Và đây là một trong những cái đặc điểm khá là quan trọng, vì khi mà răng chúng ta nó được hấp thụ dưới ánh sáng mặt trời và nó sẽ phản xạ lại cái màu sắc, nó sẽ đưa đến cái màu sắc của cái răng đó. Alors, la fluorescence, elle est très souvent sous-estimée par les praticiens parce que c'est un paramètre qu'on ne peut pas relever d'emblée, on n'a pas les moyens de pouvoir avoir un relevé de fluorescence, mais c'est pourtant un paramètre très important puisqu'on doit le reproduire pour que ce soit naturel, donc il faut avoir des céramiques ou des résines composites qui prennent en compte ce paramètre, mais aussi nos éclaircissements vont agir sur la fluorescence. Thì cái đặc điểm này nó thực sự là một cái đặc điểm rất là quan trọng khi mà chúng ta muốn tái tạo lại cái màu sắc của răng, bởi vì là bản thân chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi được nó bằng cách là gì? Chúng ta có thể thay đổi cái thành phần, cái độ dày của sữa hay là cái thành phần composite mà chúng ta tạo hình ở phía trên để thay đổi cái đặc điểm này. Dernier paramètre, qui n'est pas un paramètre de couleur à proprement parler, mais un paramètre de forme, c'est la texture de surface. Và một đặc điểm nữa cũng rất là quan trọng, đấy chính là cái hình thể răng, hình thể bên ngoài, form. Et ce paramètre est forcément associé à la couleur, car c'est là où jeu de couleur et forme se rencontrent. Notre perception de la couleur dentaire sera différente en fonction du jeu de texture de la dent. Và cái màu sắc của răng nó hoàn toàn có thể thay đổi được bằng cái cách là chúng ta thay đổi cái hình thể của răng. Hai cái này khi mà nó có thể kết hợp với nhau, cả màu sắc cũng như hình thể, hoàn toàn là chúng ta có thể thay đổi được. Chúng ta có thể thay đổi được cái màu sắc của răng dựa vào cách mà chúng ta thay đổi chỉ cái form thôi. Une dent jeune est très nervurée, très texturée, et on va avoir une diffraction de la lumière qui va nous faire paraître la dent plus lumineuse. Ví dụ ở những cái răng mà nó còn ở những bệnh nhân trẻ tuổi thì chúng ta thấy là những cái răng này nó khá là sáng, nó khá là nó hấp thụ ánh sáng rất là tốt, ra nhìn thấy nó màu nó sáng hơn. Ainsi, une dent jeune qui a beaucoup de périchématie, on va avoir la dent qui explose littéralement de lumière. Or, une dent âgée avec des polymiroirs, c'est une lumière qui est plus ternie. Và chúng ta thấy là những cái răng ở bệnh nhân trẻ ấy, thì những cái đặc điểm hình thể của răng ấy, nó rất là rõ ở trên bề mặt. Nhưng mà ở những cái răng ở những bệnh nhân lớn tuổi hơn rồi thì chúng ta nhìn thấy là cái màu răng thì nó không còn được sáng như là bệnh nhân trẻ tuổi nữa, và những cái đặc điểm ở trên bề mặt răng ấy, thì nó không còn được rõ ràng như là bệnh nhân trẻ nữa. Nó đã bị phẳng hơn rồi, bề mặt nó nhẵn hơn rồi, nó mất dần đi những cái đặc điểm riêng ở trên Alors, j'aimerais que vous compreniez vraiment très bien ce paramètre, parce qu'il va régir le succès ou l'échec de beaucoup de nos thérapeutiques. Si on fait une restauration, qu'elle soit une facette, une prothèse, un composite, qu'on a bien tout compris, la teinte, la saturation, la luminosité, la translucidité, l'opalescence, tout ce que vous voulez, mais que vous ratez la texture de surface, on va avoir une différence énorme, et malgré la bonne compréhension de tous les paramètres d'avant, on sera face à un échec. Cái đặc điểm về cái hình thể này nó đóng vai trò gần như là quyết định trong cái kết quả điều trị của chúng ta. Mặc dù là ví dụ ta làm một cái phục hình hay là chúng ta chỉ là hàn một cái miếng hàn composite thôi, thế nhưng mà nếu như chúng ta đã biết được tất cả các đặc điểm về màu sắc, về độ sáng, độ đậm, về opalescence, về cái độ đục cũng như là cái độ trong ở dưới cắn chẳng hạn, thế nhưng mà chúng ta bỏ qua một cái phần hình thể, và như thế thì nó có thể dẫn đến cái sự thất bại ngay lập tức của cái phục hình. Et enfin, c'est donc pour ça souvent qu'on dit que la forme prime sur la couleur, c'est que cette intégration de forme, elle va être intéressante soit à reproduire, soit parfois à atténuer, à lisser avec nos thérapeutiques en fonction de l'effet que l'on veut obtenir. Những cái đặc điểm về hình thể này thì chúng ta hoàn toàn có thể là tái lập lại nó, hoặc là có thể là thay đổi nó, làm mất nó đi, và nó sẽ tạo nên những cái hiệu ứng cho cái việc mà thay đổi màu sắc của răng. Un phénomène qui est important à comprendre, maintenant qu'on a tous ces paramètres en tête, teinte, saturation, luminosité, translucidité, opalescence, caractérisation, etc., c'est que tout ça va bouger dans le temps. Tout va évoluer avec l'âge du patient et l'âge dentaire.
Donc une dent jeune qui a des propriétés donc lumineuses, avec beaucoup de texture, peu de saturation, va évoluer dans le temps avec une atténuation des textures, une diminution de la luminosité par la diminution de l'épaisseur d'émail, et enfin plus de saturation par un corps dentinaire plus visible, et aussi la position de la dentine tertiaire tout le long de la vie. Chúng ta đã nói về các cái đặc điểm rất là nhiều, đúng không ạ? Chúng ta có màu, chúng ta có độ đậm, chúng ta có độ sáng, chúng ta có ổ bắp, chúng ta có những cái độ trong, rồi những cái đặc điểm hình thể về riêng của từng răng. Thì tất cả những cái đặc điểm đó nó sẽ tiến triển theo thời gian, nó sẽ thay đổi, chứ nó không có ổn định tại một chỗ. Và nó sẽ phụ thuộc vào tuổi của bệnh nhân, nó phụ thuộc vào tuổi của cái răng nữa. Chúng ta nhìn thấy một cái răng ở những bệnh nhân trẻ thì chúng ta thấy là cái độ sáng rất là cao, nó rất là lớn, độ đậm nó cũng nó sáng hơn. Và thế nhưng mà theo thời gian thì sao, cái phần các cái đặc điểm về bề mặt nó cũng sẽ mất đi, rồi men răng nó mỏng hơn và phần ngà thì nó dày lên, và như thế thì nó cũng sẽ kéo theo một loạt thay đổi tất cả những cái đặc điểm mà chúng ta vừa mới nói. Donc bien comprendre la couleur, c'est aussi bien comprendre son évolution pour mieux être efficace avec nos thérapeutiques. Et il va falloir faire un distinguo, une distinction entre une dent qui doit être éclaircie parce qu'elle a été vieillie ou une dent qui est dyschromie parce qu'elle a une pathologie. Và như vậy khi chúng ta hiểu về màu sắc ấy, thì chúng ta cũng sẽ biết được là cái răng chúng ta sẽ điều chỉnh được những cái màu sắc mà chúng ta mong muốn ở trên cái răng. Và khi chúng ta khám bệnh nhân, chúng ta cũng sẽ biết được là gì, ở một cái răng bệnh nhân đã từng tẩy trắng, hay là những bệnh nhân có cái sự thay đổi màu răng thì cái nguyên nhân nó đến từ đâu. Si on devait faire une toute petite synthèse sur des phénomènes, on va dire, faciles de compréhension, si on fait le point sur la translucidité, plus on est face à un émail opaque, plus on va avoir un effet de luminosité accrue. Bây giờ ta sẽ nói một cái ví dụ đơn giản này thôi để mà mọi người có thể hình dung ra được. Ví dụ như ta muốn nói về cái độ trong, về độ translucid, cái phần mà cái độ trong của phần diệt cắn. Khi mà chúng ta chỉ có phần men răng thôi, thì khi này chúng ta thấy là gì, nếu như men răng nó càng đục, màu nó càng đục, nó càng dày, thì cái độ trong này nó sẽ giảm đi. Độ trong nó sẽ tăng lên, nó sẽ giảm đi. Chúng ta mất đi một cái độ trong này ở phần diệt cắn. À l'inverse, plus on a un émail qui va aller vers de la translucidité, moins on aura une perception lumineuse. Và ngược lại, nếu như ta thấy là chúng ta có cái phần men răng ấy, nó càng trắng, thì chúng ta sẽ thấy là gì, màu sắc của răng nó cũng sẽ sáng hơn. Et vous l'aurez compris, par rapport à cette fameuse texture de surface, plus on a une texture importante, plus on a la sensation lumineuse, moins on a de texture, plus on est lisse, plus c'est terne. Như vậy thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc là chúng ta khi ta bắt đầu tiến hành tạo hình lại ở những cái vùng răng cửa chẳng hạn, thì chúng ta thấy là nếu chúng ta có cái phần men này chúng ta đắp nó càng dày lên, ở vị trí phần men răng nó càng dày lên, thì cái phần mà cái độ trong này thì nó sẽ bị giảm đi. Malgré donc la bonne compréhension de tous ces paramètres, c'est une bonne chose de connaître les dimensions de la couleur, mais le cerveau peut se faire piéger. Như vậy chúng ta đã hiểu một phần về các cái đặc điểm của màu sắc cũng như là cách thay đổi và những cái yếu tố ảnh hưởng. Thế nhưng mà bộ não của chúng ta ấy, đôi lúc là nó cũng bị nhầm lẫn, nó không phân biệt được một số các cái màu sắc. Donc la perception de tous les paramètres de la couleur dentaire, ça dépend du contexte, y compris le contexte lumineux. Và nó phụ thuộc khá là nhiều vào cái hoàn cảnh và cũng như cái độ sáng trong cái chúng ta nhìn cái màu đấy trong cái bối cảnh nào. Notre perception de la couleur, elle est indissociable d'un ensemble. Donc si on a des couleurs de structure voisine qui sont les gencives ou les lèvres, on peut se faire piéger. On a par exemple la sensation que les deux carrés qui sont au centre de cette image sont de couleurs différentes et pourtant ils sont bel et bien de la même couleur. Ví dụ như là cái việc mà chúng ta xác định cái màu sắc đấy nó phụ thuộc đầu tiên vào những cái yếu tố môi trường xung quanh. Ví dụ như là chúng ta muốn nhìn màu cái răng thì nó nằm ở các yếu tố xung quanh có thể ảnh hưởng đến, ví dụ như là phần môi lợi, rồi phần môi,
Ví dụ như ta có hai cái hình màu đỏ và màu vàng ở trên bảng và chúng ta có hai cột cái hình vuông nằm ở trung tâm đấy ạ. Thì chúng ta thấy là hai cái màu này chúng ta nhìn chúng ta tưởng là màu nó khác nhau, nhưng mà thực ra là hai cái màu này nó là hai màu giống nhau, nhưng mà vì chúng ta nhìn trong cái bối cảnh ở cái màu xung quanh nó khác nhau nên là chúng ta nghĩ là nó khác nhau. On a aussi un effet de contexte d'ombre qu'on appelle l'effet parapluie, où l'épaisseur de la lèvre peut nous faire une ombre portée qui va nous fausser la perception de la couleur. Sur le damier, on a la sensation ici que la case A et la case B sont de teintes de couleurs différentes, et pourtant ils sont identiques. Pourquoi? Je n'ai pas compris ça. Alors, A et B sont de même couleur, mais on les perçoit différemment parce qu'en fait on a un contexte d'ombre et notre cerveau évalue la couleur en fonction de l'ombre. Và nó có một cái yếu tố khác phụ thuộc nữa, đấy chính là cái độ người ta gọi là hiệu ứng mà tạo nên cái giống như là cái tán cây á, cái vì ở đây nó sẽ ảnh hưởng đến cái độ dày của môi. Ví dụ như là môi càng dày thì mọi người sẽ thấy là nó sẽ tạo nên một cái phần che phủ ở phía cái màu răng. Thế nên là chúng ta sẽ làm cho chúng ta bị nhầm cái màu. Ví dụ như ở đây chúng ta thấy là cái A và B thì thực ra là nó cùng với màu với nhau, nhưng bởi vì là nó có một cái phần tối ấy, nó che cái cục ấy nó che, thế nên làm cái B nó đổi màu đi và làm chúng ta cảm giác như là A, B là nó khác màu nhau, nhưng mà trên thực tế là nó cùng màu với nhau. Donc, les couleurs des lèvres, de la gencive, l'ombre portée par les lèvres sont autant d'éléments qui peuvent nous piéger dans le relevé colorimétrique. Và như vậy thì tất cả những cái yếu tố xung quanh đấy, chúng ta gồm có môi lợi, chúng ta có môi, tất cả những cái thành phần xung quanh đấy hoàn toàn có thể ảnh hưởng đến cái việc mà chúng ta xác định cái màu răng, và thậm chí nó có thể làm chúng ta bị đánh lừa và chúng ta xác định sai cái màu sắc răng đi. Un exemple qui va vous parler à tous, ça vous est déjà arrivé de recevoir les couronnes ou les facettes sur le modèle en plâtre qui est blanc, et vous avez la sensation que sur ce modèle en plâtre, c'est terne, c'est jaune, alors qu'elles sont très bien en rouge en réalité. Và mọi người có thể rất là hay gặp trên lâm sàng, ví dụ như là chúng ta có một cái chụp chẳng hạn, khi chúng ta nhìn trên cái mẫu hàng thạch cao thì nó thấy là gì, nó rất là vàng, nó rất là xấu, nó không có đẹp. Thế nhưng mà khi mà chúng ta thử lên trên miệng bệnh nhân thì chúng ta lại thấy là gì, cái màu đấy là nó rất là phù hợp với bệnh nhân, chúng ta lại không thấy nó vàng nữa. Thì cái là có những cái hiệu ứng mà do cái môi trường khi chúng ta đặt cái màu sắc đấy vào. Et donc, toutes les couleurs du spectre visible sont contenues dans la lumière du soleil, la lumière blanche, mais donc notre perception de la couleur va aussi dépendre du type de flux lumineux, que ce soit un néon, que ce soit une bougie, que ce soit le soleil. Tout va dépendre au niveau de la perception du type d'environnement lumineux. On ne verra pas les mêmes choses de la même manière en fonction de la lumière environnante. Và như vậy thì cái ánh sáng của môi trường xung quanh nó ảnh hưởng đến rất là nhiều. Tức là khi mà chúng ta có một cái ánh sáng trắng, ánh sáng đến từ ánh sáng tự nhiên, nó sẽ khác ánh sáng đến từ một cái đèn neon hay là từ một cái đèn ở trên ghế máy. Thì tất cả những cái ánh sáng đấy nó đều phản xạ lại và cho chúng ta tạo ra chúng ta một cái màu sắc nó khác biệt. Thế nên nó phụ thuộc khá là nhiều vào cái môi trường khi chúng ta đặt cái màu đấy vào. Donc tous les paramètres que je vous ai cités, teinte, saturation, luminosité et dimension propre, on est capable de les enregistrer, mais selon les bonnes méthodes, les bons contextes. Et moi, par exemple, dans cette salle, je serais incapable, avec la lumière environnante, de pouvoir faire un relevé correct. Và như vậy thì để mà chúng ta đã biết được những đặc điểm của màu sắc và chúng ta hoàn toàn là chúng ta nắm được nó trong tay, chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi nó rồi. Thế nhưng mà để chúng ta áp dụng được nó trên bệnh nhân thì chúng ta cần phải phụ thuộc. Chúng ta ngoài cái việc chúng ta có một kỹ năng tốt, đúng không? Có một cái kỹ thuật tốt thì chúng ta cần phải có một cái môi trường, chúng ta phải thích nghi vào trong cái môi trường đó. Ví dụ chúng ta không thể nào xác định được cái màu sắc tốt nếu chúng ta làm việc dưới cái đèn ánh sáng trắng này, chẳng hạn đấy là ánh sáng neon này, thì nó sẽ không được ta xác định được cái màu cái chính xác được. Donc pour notre relevé colorimétrique, on doit être dans un bon flux lumineux, avoir le bon environnement de lumière. Et on va chercher à avoir un environnement compris donc entre 5005 et 6005 Kelvin, c'est-à-dire la lumière du jour. Évitez d'être dans des couleurs qui vont être trop chaudes ou trop froides, car les dimensions colorimétriques perçues vont complètement dépendre de cette lumière environnante. K, c'est quoi? Kelvin. Kelvin.
Chúng ta và thế nên là họ đã đưa ra một cái bảng màu, một cái bảng để mà chúng ta sẽ xác định được cái phần giải màu, cái phần ánh sáng nào mà chúng ta sẽ làm việc một cách hiệu quả nhất và xác định được cái màu răng một cách phù hợp nhất, để tránh cái việc là nếu như cái đèn nó quá vàng, quá tối thì chúng ta sẽ có cảm giác là cái răng nó bị vàng, nó bị đỏ. Nhưng mà cũng để tránh cái việc là chúng ta có một cái màu răng nó bị lạnh, nó khi chúng ta làm việc với cái ánh sáng trắng như thế này thì cái giải màu mà lý tưởng đấy là nó khoảng 5.000 đến 6.000 Kelvin. Comprenez que si vous prenez un relevé colorimétrique dans cette pièce avec des néons, vous allez obtenir une lumière qui sera une lumière froide, et donc la sensation d'avoir des dents bleutées. Si au contraire vous êtes dans votre cabinet et vous faites confiance à la lumière du soleil, et vous êtes en fin de journée avec un coucher de soleil, vous êtes sur des couleurs très chaudes. Ví dụ như chúng ta mà làm ở dưới cái ánh sáng đèn neon, tức là chúng ta sẽ nằm ở trong cái khoảng mà ánh sáng này, ánh sáng lạnh, thì khi đó ta sẽ có cảm giác là cái răng của chúng ta nó giống như nó bị màu xanh, nó hơi xanh xanh. Thế nhưng nếu như chúng ta làm nhìn răng ở dưới cái ánh sáng tự nhiên, nhưng mà ở cuối ngày rồi, tức là khi hoàng hôn rồi, màu đỏ, thì khi đấy chúng ta sẽ có cảm giác là nó sẽ ở trong cái ánh sáng nóng, và khi đấy cái răng chúng ta nó cũng sẽ có cảm giác cái màu nó nằm ở cái nhóm màu nóng, cái gam màu nóng, nó sẽ có cảm giác hơi đỏ hay vàng. Donc on va avoir certains comportements simples. Certains comportements simples à adopter, et ces comportements, c'est les suivants. Tout d'abord, même chez les patientes très coquettes, refusez qu'elles viennent au moment d'enregistrer la couleur avec un rouge à lèvres trop criard. De la même manière, vos yeux peuvent aussi se fatiguer. Il faut éviter d'avoir dans un cabinet des couleurs qui soient trop vives pour pouvoir reposer l'œil et avoir un œil qui soit efficace, pertinent. Et comme j'ai pu vous l'exposer, il faut un flux lumineux qui soit calibré en lumière du jour, donc avoir soit des plafonniers qui sont assez excessivement chers de type lumière du jour, ou, à défaut, des systèmes portatifs qui sont beaucoup moins onéreux et qui vous calibrent la lumière façon lumière du jour. Vậy thì để mà chúng ta có thể xác định được cái màu sắc một cách chính xác thì chúng ta sẽ phải có một số các nguyên tắc như sau. Một trong cái điều đầu tiên đấy là gì, đặc biệt là đối với bệnh nhân nữ, khi mà bệnh nhân đến phòng khám của chúng ta ấy, thì điều đầu tiên chúng ta sẽ phải nói với bệnh nhân là gì? Chúng ta sẽ không có khám bệnh nhân nếu như bệnh nhân có thể đến với một cái đánh son mà quá đậm, hoặc là trong cái thời điểm mà cuối ngày mà chúng ta không thể xác định được cái màu sắc ở ánh sáng tự nhiên một cách tốt nhất. Nếu trong trường hợp chúng ta không có ánh sáng tự nhiên thì chúng ta sẽ phải cố gắng tạo lên cái đó bằng cách là gì? Chúng ta sẽ có một số các cái thiết bị hỗ trợ, hoặc là những cái đèn mà chúng ta lắp ở trên trần nhà, những cái đèn nó giống như trên bảng là nó sẽ tạo nên một cái ánh sáng tự nhiên và chúng ta có thể xác định được cái màu răng tốt nhất, tức là nằm ở khoảng 5-6.000 Kelvin gì đó. Hoặc là chúng ta thì có cái kính để chúng ta đeo, và kính đấy sẽ tạo nên cái hiệu ứng màu ánh sáng, cái màu sắc ở cái ánh sáng ở cái khoảng mà chúng ta có thể nhìn được cái màu sắc một cách tốt nhất. Et pour éviter d'avoir à se faire piéger avec les couleurs environnantes ou les effets d'ombre de la lèvre, ça peut être une bonne chose aussi de pouvoir regarder la dent avec un écarte-joue. Mais attention, il faut prendre la couleur très rapidement, car la dent, une fois desséchée, change de couleur. Donc jamais, au grand jamais, par exemple, chercher à prendre une couleur sous champ opératoire, sous digue. La couleur ne sera pas la même. C'est comme une craie la dent. Mouillée, ça va une sorte de couleur, sec, c'est une couleur qui va paraître plus blanche. Và như vậy thì để mà chúng ta xác định được cái màu răng ấy, thì có thể là chúng ta thường hay dùng cái banh miệng, đúng không? Để chúng ta mất đi cái hiệu ứng ánh tán cây do cái môi nó che ở phía ngoài, thì chúng ta có thể dùng cái banh miệng. Thế nhưng cái banh miệng thì chúng ta cũng phải rất là thận trọng, bởi vì khi ta banh miệng rồi chúng ta phải xác định cái màu sắc nó rất là nhanh. Chúng ta không hạn chế là cái việc là chúng ta nhìn cái màu lâu quá và chúng ta sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái yếu tố môi trường xung quanh. Và một cái nữa đấy là khi mà chúng ta lấy hoặc là khi mà chúng ta xác định màu thì chúng ta ví dụ chúng ta đặt đê cao su chẳng hạn, thì cái đê cao su ấy nó cũng tạo nên cái màu ở xung quanh, thế nên chúng ta không bao giờ so màu khi mà chúng ta đang đặt đam cả. Donc pour pouvoir enregistrer ces fameux paramètres colorimétriques,
notre connaissance dans le temps de la couleur dentaire a évolué, donc nos outils ont aussi évolué. On a commencé à avoir des teintiers qui enregistraient la teinte en priorité. Or, vous avez compris que la teinte, c'est un paramètre qui est finalement peu important, puisqu'on a tous la même. Et on a évolué vers des teintiers plus performants, plus intelligents, qui mettaient en avant la dimension principale, la luminosité. Và với theo cái việc mà chúng ta hiểu được về cái màu sắc càng ngày càng rõ hơn, và đặc biệt là những cái ứng dụng ở trong nha khoa, thì bản thân những cái dụng cụ hỗ trợ cho cái việc xác định màu răng nó cũng đã có sự thay đổi rất là nhiều. Khi mà trước đây họ chỉ xác định những cái bảng màu bằng cái việc là gì, họ chỉ xác định cái màu, cái mà chúng ta vừa mới nói là gì, cái đặc điểm màu sắc là một trong những đặc điểm mà kém quan trọng nhất so với cả trong ba cái yếu tố là độ sáng cũng như là độ đậm. Thế nên là cái bảng màu về xuất hiện về sau này thì nó đã càng ngày nó càng thông minh hơn, và nó đã đưa được các cái yếu tố khác vào trong cái bảng sau màu, và nó sẽ làm cải thiện hơn cũng như làm chính xác hơn những cái bảng sau màu này. Le teintier le plus vendu au monde à l'heure actuelle, c'est celui-ci, la réactualisation du Luminum Wacom, donc le teintier Vita Classical. Et pourtant, c'est un teintier qui date de 1956. Donc très souvent, les dentistes travaillent avec des outils qui sont dépassés, et ça peut expliquer beaucoup d'échecs colorimétriques. Cái bảng màu đầu tiên mà xuất hiện mà rất là kinh điển rồi, chúng ta cũng biết đấy là cái bảng so màu Vita Classic. Thì cái bảng này nó là một cái bảng so màu mà nó đã xuất hiện từ năm 1956, tức là từ rất là lâu rồi. Thì những cái bảng màu này nó sẽ là nó giải thích, và cho đến nay vẫn có những bác sĩ vẫn có dùng những cái bảng so màu này. Thì điều đấy giải thích cho chúng ta tại sao là họ vẫn có những cái thất bại khi mà làm những cái phúc hình. On va exposer très rapidement comment fonctionnent ces méthodes donc subjectives qui sont totalement dépendantes du praticien, dépendantes du dentiste. Première méthode, donc les teintiers comme le Vita Classical, dont l'enregistrement initial va dépendre du type de teinte entre rouge marron à rouge gris. Thì bây giờ thầy sẽ nói rất là nhanh cái cách mà chúng ta sử dụng các cái bảng so màu này. Trước đây chúng ta có cái gì, chúng ta có cái bảng so màu Vita Classic, thì chúng ta sẽ có cái bảng so màu này, nó sẽ xếp cái màu từ cái màu đỏ nâu cho đến cái màu đỏ xám, cái tông màu. En réalité, ce teintier il est peu utile en dentisterie conventionnelle pour la prothèse, car les dents saines sont uniquement rouge jaune, rouge marron. Le gris est en fait extrêmement dépendant de la luminosité, donc peu de luminosité, on va tomber sur du gris. Rouge-gris sort du spectre du naturel, donc même si ce n'est pas forcément utile pour la dentisterie conventionnelle, ça peut être utile pour les dyschromies, car on va beaucoup rencontrer de dyschromies qui sont dans les gris et rouge-gris. Thì cái bảng so màu này nó thường là nó khá là không có hiệu quả lắm trong những trường hợp mà chúng ta tiến hành làm những cái phục hình, bởi vì là cái màu của nó chỉ là những cái màu cơ bản thôi, chúng ta nó không có cái sự giao thoa. Nó thấy là gì, nó có màu, ví dụ màu đỏ nâu, hay là có màu đỏ vàng, màu xám hoặc là màu đỏ xám. Nhưng mà mặt khác, nếu như cái bảng màu này nó lại khá là hữu ích trong cái việc là trong trường hợp bệnh nhân có đổi màu răng, bởi vì chúng ta sẽ học và chúng ta sẽ thấy là gì, cái đổi màu răng thì nó sẽ cái nhóm răng mà đổi màu thì cái màu đấy nó thường nằm trong cái nhóm là gì, màu xám hoặc là màu đỏ xám. Toujours dans les méthodes donc subjectives, on a aussi donc ces teintiers plus performants qui eux mettent en avant dans le choix de la couleur la luminosité. Et ça va être intéressant aussi bien pour la dentisterie conventionnelle que pour l'évolution de nos éclaircissements, voir si on a une action sur la luminosité des tissus. Và thì các bảng so màu sau này thì nó được cải tiến và nó đã thêm vào những yếu tố về độ sáng, và cái độ sáng cũng sẽ thay đổi, và nó đã tạo nên một cái phương pháp mà ta có thể xác định màu răng một cách khách quan hơn. Đấy là ta sử dụng những cái bảng so màu hiện nay. Concrètement, on choisit tout d'abord la luminosité sur un axe horizontal. Đầu tiên là chúng ta sẽ chọn cái màu độ sáng trước theo cái trục nằm ngang, là bởi vì cái đấy là cái chúng ta sẽ có độ sáng giảm dần. Et enfin, la saturation sur un axe qui lui va être vertical. Và sau khi chúng ta đã xác định được cái độ sáng rồi thì chúng ta sẽ xem cái độ đậm, nó sẽ theo cái chiều dọc ở mỗi cái cột màu là chúng ta sẽ có độ đậm.
Ce type de teintier va être particulièrement utile dans le cas des éclaircissements, puisqu'il met en avant les différents degrés de luminosité et il va les classer par degrés avec donc de 1 à 29 les différentes possibilités de nuances du patient et on sera en mesure de regarder l'évolution, le succès ou l'arrêt de la thérapeutique. Những cái bảng soi màu hiện đại như thế này nó rất là hiệu quả trong những trường hợp mà chúng ta muốn soi màu bệnh nhân, đặc biệt là trên những bệnh nhân mà chúng ta tiến hành tẩy trắng, bởi vì cái độ sáng nó cũng thay đổi và cái chúng ta thấy là họ chia cái bảng màu này ra rất là chi tiết, nó có thể từ 1 đến 29, tức là chúng ta có 29 mức độ có thể mà sử dụng ở trên bệnh nhân đó. Thế nên đặc biệt là những bệnh nhân mà tiến hành tẩy trắng răng chẳng hạn thì chúng ta có thể soi màu và chúng ta có thể sử dụng cái bảng màu này rất là hiệu quả. Et deuxième groupe de méthodes de relevé colorimétrique qui nous semble, à Clara et moi, beaucoup plus intéressant, ce sont les méthodes dites objectives, où là on n'a plus l'erreur d'interprétation humaine, on est face à la mesure d'une machine. Có một cái cách khác mà nó làm cho chúng ta có một cái xác định màu một cách chính xác hơn, bởi vì khi mà chúng ta xác định bằng cái bảng soi màu kia thì nó mang tính khá là chủ quan. Còn khi mà bây giờ chúng ta không có phụ thuộc vào bản thân chúng ta nữa mà chúng ta sẽ sử dụng các cái máy để mà đo thì nó cho chúng ta một cái kết quả khách quan hơn. Donc ces spectrophotomètres, maintenant sur le marché il n'y a plus de colorimètre. Donc ces spectrophotomètres sont dans la possibilité de nous donner la couleur du patient, mais aussi des données numériques. Et ces données numériques, comme va vous le montrer Clara, elles peuvent être très utiles, notamment dans la prédictibilité de nos thérapeutiques d'éclaircissement. Thì đây chúng ta sẽ có những cái máy để mà đo màu răng, và trên cái máy đo màu răng này thì nó cũng sẽ chỉ ngoài cái việc mà nó xác định cái màu của răng thì nó sẽ cho chúng ta những cái đặc điểm ở những cái yếu tố của từng cái thành phần để tạo nên cái màu răng đấy nó như thế nào. Donc si vous avez bien retenu tout ce que je vous ai dit, la teinte, la saturation, la luminosité, les propriétés propres optiques de la dent, tout ceci est en fait régi par des phénomènes de réflexion, diffusion, absorption. La moindre chose venant perturber cet ensemble fragile va aboutir à une perturbation de la couleur et donc à une dyschromie. Như vậy thì những cái đặc điểm mà chúng ta đã nói từ sáng bao gồm có màu, độ sáng và cái độ đậm, và ngoài ra có những cái đặc điểm khác về cái vấn đề mà ánh sáng, chiếu sáng trên một răng ấy. Thì chúng ta đã thấy là chúng ta có những cái quan điểm về cái việc mà ánh sáng chiếu đến và cái độ hấp thụ, cái độ phản quang cũng như là cái độ khuếch tán của ánh sáng đấy, nó sẽ tạo nên những cái màu sắc cho răng. Thì bây giờ khi nào nó sẽ tạo nên cái việc thay đổi màu răng, thì khi mà những cái yếu tố này nó có một cái vấn đề gì đấy nó bị kẹt, nó không có tham gia vào những cái thành phần tạo màu sắc răng nữa, thì khi đó là chúng ta sẽ tạo nên cái hiệu ứng khác và tạo nên cái việc mà thay đổi màu răng. Donc maintenant que vous avez les armes pour comprendre la couleur saine, on va voir les dents dyschromiées qui peuvent avoir plusieurs étiologies, plusieurs formes, et vous allez avoir le panorama complet pour comprendre ce que l'on peut traiter et comment on peut le traiter. Như vậy chúng ta đã hiểu được về màu sắc một cách cơ bản nhất và những cái thành phần tham gia vào màu sắc của răng. Bây giờ cô Clara sẽ nói với chúng ta về những cái thay đổi, tức là những cái yếu tố mà tôi vừa nói, nó sẽ một khi nó thay đổi nó sẽ dẫn đến những cái thay đổi màu sắc như thế nào, và liệu chúng ta cái sự thay đổi màu sắc đấy chúng ta có thay đổi nó được không, ta có điều trị nó được hay không? Bonjour à tous. On va voir ensemble, comme expliquait Romain, la partie un peu plus imagée des dyschromies. Parce que l'idée, c'est que dyschromie au sens large, c'est vraiment une couleur non idéale de la dent, c'est-à-dire une couleur que l'on n'est pas habitué à avoir, mais il y en a beaucoup et c'est pas toujours facile de les classer. Donc on va voir ensemble avec des images les classifications de chacune et comment les reconnaître. Như vậy thì thầy đã vừa mới giới thiệu chúng ta về những cái phần cơ bản nhất, về những cái phần liên quan đến màu sắc. Và bây giờ thì cô sẽ nói với chúng ta là những cái thay đổi màu sắc đấy nó có thể đến từ đâu và nguyên nhân là gì. Chúng ta sẽ đi từng phần một để chúng ta biết được là những cái thay đổi màu sắc đấy và cũng tương ứng là chúng ta có thể điều trị nó được hay không. Donc l'idée quand on parle de dyschromie, c'est de les classer en deux grandes familles. On va les classer dans une première famille qu'on appelle les dyschromies extrinsèques, qui sont celles qui sont à l'extérieur de la dent, donc c'est une dyschromie de surface.
Khi mà chúng ta nói đến cái sự đổi màu thì chúng ta sẽ chia nó làm hai cái nhóm lớn. Đầu tiên là đổi màu ngoại lai và đổi màu nội tại, những cái nguyên nhân đến từ yếu tố bên ngoài và những nguyên nhân yếu tố bên trong. Yếu tố bên ngoài thì nó có thể đến từ những cái phần môi trường và nó tác động lên cái phần bề mặt của răng. Et les dyschromies donc intrinsèques, qui sont celles qui sont à l'intérieur des tissus dentaires. Nhóm thứ hai đó là nhóm đổi màu do yếu tố nội tại, thì đấy là những yếu tố nó đến từ bên trong của răng và nó ảnh hưởng đến những cái thành phần ở bên trong. Donc ce qui est bien important de comprendre, c'est que toutes les dyschromies extrinsèques sont des dyschromies de surface, et donc pour toutes celles que je vais vous présenter, le traitement sera le même, ce sera un traitement par nettoyage et aéropolissage. Những cái nguyên nhân đổi màu mà đến từ yếu tố bên ngoài là chúng ta phải hiểu rằng là gì, nó chỉ là kiểu đổi màu ở cái phần bề mặt thôi. Thế nên là những cái mà chúng ta có thể thay đổi cái màu do cái đổi màu ngoại lai này, đấy chính là chúng ta có thể bằng cái việc là chúng ta làm sạch cũng như là gì brossage et quoi? Aeropress. Hoặc là chúng ta có thể sử dụng những cái máy thổi cát để mà chúng ta làm sạch phần bề mặt. Pour les dyschromies qui sont intrinsèques, comme elles sont à l'intérieur de la dent, le traitement va être un traitement plus poussé sur la dent, qui va faire appel aux techniques soit d'éclaircissement, soit d'érosion infiltration, soit de microabrasion, voire même de restauration prothétique. Còn với những nguyên nhân mà đến từ yếu tố nội tại ấy, thì chúng ta sẽ hiểu là gì, vì nó đến từ những cái yếu tố, những thành phần ở bên trong của răng. Thế nên là chúng ta sẽ để mà thay đổi, để mà điều trị được nó, chúng ta sẽ phải tác động từ phía bên trong. Tức là chúng ta sẽ phải áp dụng những cái kỹ thuật, ví dụ như là tẩy trắng hay là những kỹ thuật soi mòn hay là những kỹ thuật xâm nhập sâu hơn và tác động lên trực tiếp lên những cái thành phần trên mô răng. Donc, dans les dyschromies extrinsèques, la première qu'on va citer, la principale qu'on va rencontrer, c'est la dyschromie extrinsèque due à la plaque dentaire, qui se caractérise par des colorations qui sont ici jaune-orangé sur les zones de prédilection où on a des difficultés d'accès au brossage. Nguyên nhân đầu tiên chúng ta nói là nhóm mà yếu tố từ yếu tố ngoại lai, thì chúng ta có thể là những cái đổi màu này nó đến từ những cái mảng bám hay là những cái những phần mảng bám, ví dụ như ở trên hình nó có thể có màu vàng hay là có màu da cam và nó có thể bám lên rất là nhiều răng. Ces taches, elles peuvent parfois prendre des colorations beaucoup plus orangées. C'est dû à la présence d'une bactérie qu'on appelle Flaviolutescens. Donc il ne faut pas s'inquiéter, c'est pas parce que c'est orangé que c'est médicamenteux, c'est orangé parce qu'il y a la présence de ces bactéries à l'intérieur. Le nom de bactérie? Flavobacterium lutescens. Thì cái này có thể chúng ta thấy là ở trong những trường bệnh nhân này chúng ta thấy là có những cái trường hợp có những cái điểm mà chúng ta thấy là gì, cái phần men nó có thể có màu nó đậm hơn, nó đỏ hơn, nó vàng hơn một chút, thì cái đấy là do nguyên nhân là chúng ta có sự xuất hiện của những cái vi khuẩn, và những cái vi khuẩn này nó có cái màu nó đậm hơn, và cái vi khuẩn này thì nó đọng lại, nó tồn tại ở vị trí đấy. Thế nên là không có gì quá là lo lắng cả, không phải là do cái răng nó bị đổi màu mà là chỉ là do cái sự hiện diện của vi khuẩn đó ở vị trí này thôi. Les autres taches que vous pouvez rencontrer sont les colorations extrinsèques qui sont dues au café ou au tanin du thé. Ce sont des taches qui sont fines, noires et assez faciles à enlever. Một cái nguyên nhân nữa có thể đến từ những yếu tố bên ngoài mà chúng ta thấy rất là phổ biến, đây là từ những cái đồ uống, ví dụ như cà phê. Thì cái cà phê này là nó sẽ tạo nên những cái phần đổi màu, những cái phần đổi màu nó khá là dễ để mà có thể lấy bỏ được, và nó thường khá là mỏng, nó bám lên trên bề mặt ở phía bên ngoài. Il est important de comprendre que dans ce type de coloration, il n'y a pas de bactéries associées. C'est simplement une fixation de certains pigments comme la kératine dans les prismes, dans les zones interprismatiques de l'émail. Thì cái này chúng ta biết là gì, cái sự đổi màu này hoàn toàn là không phải có sự hiện diện của vi khuẩn ở đây, mà là hoàn toàn do những cái yếu tố đổi màu này nó bám lên những cái phần men ngà ở trên trong cái phần của răng. Les autres colorations que vous pouvez rencontrer, ce sont les colorations dues à la chlorhexidine ou aux ammonium quaternaires qu'on a dans le méridol. Donc, chez nous, c'est des bains de bouche. Si, c'est pareil. Donc c'est des colorations qui sont pareilles, très faciles à enlever et très superficielles. Ngoài ra thì cái nguyên nhân đổi màu ngoại lai nó có thể đến từ những cái nước súc miệng mà ta sử dụng, đặc biệt là những nước súc miệng chlorhexidine. Thì cái chlorhexidine này nó thường có thể gây đổi màu răng,
Và nhưng mà tuy nhiên thì cái đồi màu này nó cũng khá là trên bề mặt thôi, và mọi người cũng hoàn toàn có thể lấy bỏ nó một cách dễ dàng. Et enfin, les colorations qui sont dues au tabac, donc elles peuvent être plus ou moins prononcées selon la consommation de tabac. Ce sont par contre des colorations qui sont très tenaces à enlever. D'accord, donc il faudra passer beaucoup de temps à les enlever et de voir les patients régulièrement parce que quelquefois maintenant, c'est và một nguyên nhân nữa cũng có thể đến từ những cái yếu tố ngoại lai, đấy là nguyên nhân rất phổ biến là do hút thuốc lá. Thì những hút thuốc lá này, những cái rửa màu răng hút thuốc lá này thì nó tạo nên những cái phần mảng bám nó rất là chắc, và thường là chúng ta phải rất là tốn thời gian để mà lấy bỏ, cũng làm sạch cái phần những cái mảng bám này ở trên bề mặt răng. Ce qu'il faut bien comprendre, c'est que pour toutes les dyschromies extrinsèques qu'on a vues jusqu'à présent, ça va être des dyschromies qu'il va falloir enlever vraiment pas avec le tartreur, mais plutôt avec l'aéropolisseur, parce que sinon on crée des micro-rugosités de surface, et plus il y a de rugosités, plus elles vont fixer. Và chúng ta biết là gì, có những cái trường hợp đổi màu ở ngoại lai này thì có những trường hợp nó rất là khó để chúng ta lấy bỏ được. Thế nên ngoài cái việc là chúng ta chỉ lấy cao răng đơn thôi, thì đôi lúc là chúng ta phải phối hợp thêm một số cái máy thổi, rồi ví dụ như máy thổi cát, và để tạo những cái phần rỗ trên bề mặt. Thế nhưng chúng ta hiểu rằng là gì ạ? Khi mà nó tạo rỗ trên bề mặt thì cái việc mà cái mảng bám nó tái bám trở lại, nó lại sẽ càng nhanh. Enfin, une autre dyschromie extrinsèque, c'est ce qu'on appelle les black stains. Donc, je peux comprendre, vous étiez assez amené à les rencontrer ici. Donc, ces black stains, c'est des colorations bactériennes noires. C'est-à-dire que ce sont des actinomyces qui réagissent avec le fer sulfurique qui est dans la salive. Một cái đặc điểm nữa cũng khá là hay gặp ở các bệnh nhân, đấy là chúng ta nói là những cái bảng chúng ta gọi là black stain, hay chúng ta có thể tạm dịch là những cái bảng bám màu đen hay bảng màu ngoại lai ở trên răng, và rất là phổ biến ở các bạn nhỏ. Thì cái này nó là do các cái vi khuẩn bám màu, nó có màu đen, nó bám lên trên bề mặt răng. Donc, ce qu'il faut bien comprendre dans la prévalence de ces black stains, c'est qu'en fait, elle est augmentée au contact du fer. Donc, les études ont montré que plus vous consommiez de lait, de soja, d'épinards, de liserondo ou autre chose, plus vous allez être sujet à avoir ce type de taches. Và cái này thì nó phụ thuộc khá là nhiều, và nó có một cái mối liên kết khá là chặt chẽ với cái việc là chúng ta tiêu thụ cái lượng sắt, bởi vì nó là một cái yếu tố làm cho cái việc bám màu này nó dễ dàng hơn. Thế nên là với những bệnh nhân, ví dụ như bệnh nhân dùng sữa này, uống soja, nước đậu nành này, hay là những cái nước mà có những cái thành phần sắt nó khá là nhiều, thì có thể là nó cũng thể gây ra cái việc là tạo nên những cái black stain này nó nhanh hơn. De la même manière, si vous avez un problème systémique de fer, avec par exemple une supplémentation en fer médicamenteuse parce que vous en manquez, ou que vous avez un problème parodontal avec des saignements réguliers dans la bouche, vous mettez plus de fer au contact de ces bactéries, et donc vous allez avoir encore plus de taches. Và cái việc hình thành này nó cũng hay gặp ở những bệnh nhân, ví dụ như bệnh nhân mà có những bệnh lý toàn thân mà liên quan đến sắt, có thể là gì đó bệnh nhân thiếu sắt, bệnh nhân phải sử dụng những cái thuốc mà có thành phần sắt khá là cao, hoặc là những bệnh nhân mà có chảy máu lợn hay bị viêm lợi và chảy máu lợn chẳng hạn, thì bệnh nhân phải bôi những cái thuốc mà có thành phần sắt để giúp cho cầm máu này kia, thì những cái đó nó sẽ giúp cho cái việc vi khuẩn nó tiếp xúc với các sắt này, và nó sẽ tạo nên những cái bảng bám màu đen này khá là nhanh chóng. Ensuite, on va passer dans les taches intrinsèques, qui sont des colorations qui se situent, elles, non plus à l'extérieur, mais à l'intérieur du tissu dentaire. Và tiếp theo chúng ta sẽ có những cái yếu tố đến từ cái yếu tố nội tạng hay là yếu tố từ bên trong. Thì những yếu tố này nó sẽ tác động trực tiếp lên trên cái phần mô cứng, chính là phần men và ngà ở phía trong. Donc, dans les colorations, les dyschromies intrinsèques de la dent, vous en avez qui sont héréditaires, comme l'amélogénèse imparfaite, qui ici peut être hypomature, hypoplasique ou autre chose, avec différents grades de sévérité du piquetage et l'altération plus importante de la couronne dentaire. Một trong những nguyên nhân nội tại mà phổ biến nhất của những cái biến đổi màu từ bên trong này, nó chính là cái bệnh lý sinh mạch bất toàn. Thì cái sinh mạch bất toàn này nó có rất là nhiều các cái thể khác nhau. Nó có thể là thể chưa khoáng hóa, chưa trưởng thành, hoặc là những cái trường hợp mà thiểu sản men răng,
hoặc là có những cái trường hợp mà tiểu sản nhưng mà ở dạng giải hoặc là những cái dạng là đốm như thế kia. Như ở bên này mình thấy tức là nó có rất là nhiều cái mức độ với cả cái độ nặng nhẹ khác nhau. Donc c'est une anomalie qui affecte l'ensemble de la denture, d'accord? On va pas parler des traitements ensemble parce que Mathilde va vous faire une jolie session sur la mélogenèse et la dentinogénèse imparfaite par la suite. Mais ce qu'il faut savoir, c'est que c'est une anomalie qui va nécessiter un traitement prothétique à l'âge adulte, par collage si on a beaucoup d'émail, soit partiellement si on en a beaucoup moins et qu'il est moins apte au collage. Và cái việc mà chúng ta điều trị những cái bệnh nhân có sinh mạch bất toàn này thì thường là cái bệnh lý này nó sẽ tác động lên toàn bộ cái bộ răng của bệnh nhân. Thế nên là cái việc mà chúng ta điều trị nó sẽ tiến hành trên toàn bộ các răng và các thầy cô sẽ chỉ ra cái điều trị ở trong cái phần sau vào ngày mai trong những trường hợp chúng ta nói với các ca lâm sàng. Thế nhưng mà chúng ta sẽ thấy là gì, chúng ta sẽ có những cái cách điều trị khác nhau phụ thuộc vào từng cái mức độ nặng nhẹ và cái phần men là còn lại trên răng là như thế nào để chúng ta có cái điều trị phù hợp. On a aussi la dentinogénèse imparfaite. Donc la dentinogénèse imparfaite, elle, c'est une altération vraiment de la dentine. Vous avez l'émail en surface ici qui a tendance à se cliver. Bệnh lý thứ hai cũng rất là hay gặp, đấy là chúng ta có trường hợp là sinh hạt bất toàn. Thì sinh hạt bất toàn ở đây thì cái phần nó bị tác động đấy chính là cái phần ngà răng ở phía bên trong. Nó có rất là nhiều thể khác nhau và nó cũng làm ảnh hưởng lên cái màu sắc của răng của bệnh nhân. On a aussi différents grades de sévérité. Ce qui est important de comprendre par rapport à la différence avec la mélogenèse imparfaite, c'est qu'en dentinogénèse imparfaite, on a peu d'émail, et si on en a, il a tendance à s'éroder avec le temps. Donc il va falloir vraiment protéger ses dents un maximum, de manière à ne pas perdre de dimension verticale, si après on veut faire un traitement de réhabilitation par la suite. Một cái điều điển hình của những bệnh nhân mà có cái sinh hạt bất toàn này khác với những bệnh nhân sinh men bất toàn, đấy là gì, cái phần men răng của bệnh nhân khá là mỏng và thường nó sẽ bị mòn theo thời gian. Thế nên là đối với bệnh nhân sinh hạt bất toàn như thế này cái điều đầu tiên chúng ta phải làm đấy là chúng ta sẽ phải bảo vệ cái phần men này tối đa để mà cái phần men răng nó không có bị mất đi. Nếu không là chúng ta sẽ làm giảm DV, làm giảm kích thước răng của khớp cắn bệnh nhân và sau đó nếu chúng ta muốn làm phục hình là chúng ta chỉ có thể là phải tác động lên toàn bộ, chúng ta phải làm phục hình thì mới có thể thay đổi được cái bộ răng này. Cette dentinogénèse imparfaite, on a souvent tendance à la confondre avec la tétracycline ou tétracycline. Cái sinh hạt bất toàn thì thường chúng ta hay bị chẩn đoán nhầm với cả cái nhiễm màu răng do tétracycline. Ce qui va vous aider à faire le diagnostic différentiel entre les deux, c'est que déjà sur les tétracyclines, vous avez de l'émail, mais ensuite, les tétracyclines sont des altérations médicamenteuses, donc vous avez vraiment une atteinte en bandeau sur l'ensemble des dents avec différentes couches que vous pouvez localiser visuellement. Cái nhiễm màu răng do tétracycline thì chúng ta biết là gì, nó là do nguyên nhân do chúng ta dùng thuốc. Thế nên là cái màu của nó so với cả cái sinh hạt bất toàn thì nó khác, nó có một cái đặc điểm rất là khác, đấy là gì, nó ở dạng băng, nó là những cái dạng giải và những cái dạng giải nó sẽ có những cái màu thay đổi theo từng cái trên bề mặt răng, chúng ta nhìn thấy rất là rõ. Sur les tétracyclines, vous avez plusieurs degrés de sévérité. Les deux premiers stades répondront très favorablement à un éclaircissement. Celui-là de manière beaucoup plus précaire puisque uniquement dans le tiers apical, et celui-ci, une histoire de col intérêt, il faudra faire un traitement prothétique. Cái nhiễm màu tétracycline thì chúng ta có khá là nhiều mức độ khác nhau và ở hai mức độ đầu tiên là mức độ nhẹ và vừa phải này, thì nó đáp ứng khá là tốt với những trường hợp mà chúng ta tiến hành tẩy trắng, thì cái này hoàn toàn nó đáp ứng khá là tốt. Thế nhưng đến cái mức độ nặng hơn ở phía bên dưới này thì mọi người thấy là gì, lúc này nó đã bắt đầu khó rồi và cái việc mà chúng ta có thể là phải phối hợp với cả tẩy trắng với một số các cái biện pháp khác, trung gian khác để có thể đạt được cái màu tốt hơn. Còn ở mức độ nặng hơn này thì cái tẩy trắng chúng ta không còn có tác dụng nữa và chúng ta sẽ phải thay đổi, chúng ta sẽ phải làm phục hình. Autre coloration intrinsèque que vous pouvez rencontrer cette fois-ci, plutôt héréditaire, c'est les colorations post-radiothérapie. On les appelle aussi dents d'Éden. Dents d'Éden. En fait, les rayons vont colorer en noir toute la partie exposée de la dent, donc dents d'ébène. Ébène chez nous, c'est un bois très noir. Một cái trường hợp nữa có thể do là chúng ta thay đổi những cái do là bệnh nhân sau khi mà xạ trị, đặc biệt là những bệnh nhân này chúng ta thấy là gì, những cái răng nó sẽ bị đổi màu và nó giống như là cái màu gỗ ấy. và nó có thể là màu đen giống như là gì. Sur ces dents-là, on a souvent des atteintes carieuses associées.
Và những cái này thì chúng ta sẽ phải phối hợp điều trị từ rất là nhiều thứ để mà có thể phục hồi lại được cái bộ răng của bệnh nhân. On a aussi les colorations classiquement dues aux usures dentaires. Donc on a une usure dentaire avec une apparition de tissu dentinaire sous-jacent. Những cái đổi màu khác có thể dẫn đến từ cái việc là mòn răng. Mòn răng là do chúng ta, ví dụ như bệnh nhân này là chúng ta bị là mòn răng và làm lộ cái phần lớp nào phía dưới cũng là thay đổi màu răng. Il me semble que le module 2 que vous allez avoir prochainement va parler du traitement de ce type de patient avec des usures importantes. Và ở cái đợt học thứ 2 thì mọi người sẽ học về những cái cách điều trị với những bệnh nhân mòn răng này. Và chúng ta có một cái bài thực hành nữa về cái phần tạo hình cũng như là lên kế hoạch lại cho những bệnh nhân mòn răng. Đợt sau ạ. En coloration intrinsèque, on peut aussi citer donc, les colorations post-traumatiques. Donc ce sont des colorations de dents unitaires ou plurales si elles ont subi le choc en même temps, avec ou non conservation de la vitalité pulpaire. Một cái nguyên nhân nữa cũng có thể hay gặp đấy chính là chúng ta thường bị đổi màu sau chấn thương. Thì những cái đổi màu sau chấn thương này nó thường có thể dẫn đến do cái việc là chúng ta có thể thường là bệnh nhân sẽ phải chết tủy, bệnh nhân răng chết tủy, chúng ta có thể là chúng ta đã phải điều trị tủy lại, điều trị tủy cho bệnh nhân. Thì cái này nó thường gây đổi màu răng từ phía bên trong. Il est important de comprendre en fait que l'intensité de la coloration va être extrêmement dépendante en fait du temps entre le moment du choc et le moment où on a réalisé le traitement endodontique et la qualité de celui-ci. Và chúng ta cần phải hiểu là gì, cái sự đổi màu của răng và sau chấn thương ấy nó phụ thuộc rất nhiều vào cái khoảng thời gian mà sau từ lúc bệnh nhân bị chấn thương cho đến lúc bệnh nhân được tiến hành điều trị. Thì cái khoảng thời gian này nó càng ngắn thì cái sự đổi màu nó càng ít hơn. Nhưng nếu mà để dài thì cái sự đổi màu nó sẽ càng tăng lên. On a aussi des colorations donc iatrogéniques, comme par exemple quand on met des pins dentinaires dans les dents, ce sont des colorations grisâtres qui vont disparaître quand on va retirer le matériau. Hoặc là chúng ta có những cái đổi màu nội tại đến từ bản thân chính cái răng ấy. Và ví dụ như trước đây họ có thể đặt những cái pin, những cái chốt ở trên cái phần ở trên răng để mà phụ hình lại. Thì như ở trên hình chúng thấy là đấy là những cái đổi màu. Et les colorations culturelles que vous connaissez mieux que nous. Hoặc là những cái đổi màu răng do mang tính chất là văn hóa phụ thuộc vào từng chủng tộc thì họ có thể có những cái đổi màu răng. Et enfin les taches améllaires. Donc c'est là où on va s'attarder un petit peu plus. Donc ce sont des différentes taches qui intéressent donc, la partie de l'émail entre la jonction émail-dentine et la partie extérieure de l'émail. On va citer les 4 principales qui sont la MIH, l'hypominéralisation chromatique, la fluorose et les white spots avec les prévalences associées. Một cái trường hợp nữa mà khi chúng ta nói đến những cái điểm phần những cái thay đổi ở trên bề mặt men hay người ta thường gọi là những cái đốm đổi màu ở trên bề mặt men ấy, thì chúng ta thường hay có 4 cái trường hợp mà chúng ta có thể gặp trên lâm sàng. Một đấy là cái bệnh lý mới H, đấy là do cái thoáng hóa răng cửa và răng hàm vĩnh viễn, răng cửa giữa và răng hàm răng số 6 vĩnh viễn. Cái thứ hai là chúng ta có trường hợp là chúng ta thiểu sản men răng. Thứ ba là do nhiễm fluor. Và thứ tư là chúng ta có những cái điểm trắng ở trên bề mặt men răng, thường có tỷ lệ khá là cao đến từ sau những cái trường hợp mà chúng ta điều trị chỉ nhang. Donc on est sur des taches intrinsèques pré-éruptives. Và như vậy chúng ta đến và chúng ta vào những cái đổi màu trên men này thì nó cũng sẽ có những cái phần mức độ khác nhau. Donc, la première d'entre elles, ça va être la MIH dont on va parler. Donc hypominéralisation incisivo-molaire. Cái bệnh lý đầu tiên chúng ta có thể gặp phải là bệnh lý MH. Donc c'est un défaut qualitatif de l'émail d'origine systémique, donc ce n'est pas héréditaire, c'est quelque chose qui est associé à des problèmes que l'on rencontre systémiquement, typiquement problème respiratoire, syndrome épisode infectieux avec de la fièvre associée, certains grands autres syndromes ou autre chose. Thì cái kém thoáng hóa răng cửa và răng số 6 vĩnh viễn này thì nó sẽ đến từ cái việc nguyên nhân của nó là gì, nó sẽ tạo ra một cái sự bất thường về chất lượng của men răng mà nó có nguồn gốc là do bệnh nguyên nhân toàn thân chứ không phải là do gen, không phải là do cái yếu tố di truyền. Thì cái này nó sẽ tác động lên cái phần men răng và gây ra những cái thay đổi
cái chất lượng men. Donc, c'est un défaut qui s'acquiert lors de la minéralisation des couronnes entre 0 et 4 ans. Và cái này là có thể gặp phải trong những trường hợp mà chúng ta bắt đầu khoáng hóa cái phần thân răng cửa hoặc là răng số 6 á, từ giai đoạn mà khi bệnh nhân mới đẻ cho đến 4 tuổi. Et ce qu'il est important de comprendre, c'est que contrairement à toutes les autres tâches que l'on va voir, c'est la seule tâche qui part de la jonction émaille-dentine, représentée ici en rouge, vers l'émail extérieur. Và chúng ta sẽ thấy cái sự khác biệt của cái tổn thương do bệnh lý MIH này so với các cái đổi màu khác mà tí nữa ta sẽ nói. Đấy là cái này nó sẽ bắt nguồn, cái đổi màu này sẽ bắt nguồn từ ranh giới men ngà ở phía trong và đi lên phần men răng ở phía ngoài. Donc c'est une tâche qui a des limites qui sont irrégulières, qui peuvent être diffuses, et dont la coloration va aller de blanc à jaune crème en fonction de la sévérité de la tâche. Và như vậy chúng ta thấy là cái limit, cái phần giới hạn của cái tổn thương này thì nó thường không có một cái đặc điểm nào nó cố định cả. Nó khá là bất thường, nó có thể thay đổi và nó có thể thường hay xuất hiện ở phần 1/2 rìa cắn. Sur les dents postérieures, ce sont des dents qui vont être extrêmement sensibles, peuvent être difficiles à anesthésier et donc il va falloir protéger à tout prix. Sur les dents antérieures, c'est légèrement différent, il n'y a pas de sensibilité associée, on a juste un défaut chromatique. Và đối với những cái vấn đề này mà diễn ra ở phần răng số 6 ấy, răng số 6 vĩnh viễn thì nó thấy là cái thường bệnh nhân thường rất là hay nhạy cảm, và thế nên chúng ta bệnh nhân rất là nhạy cảm trong quá trình chúng ta điều trị, nên là thường chúng ta sẽ phải gây tê để có thể phục hồi. Còn đối với vùng răng cửa thì thường là nó sẽ không có cái nhạy cảm này lắm. Thế nhưng mà chúng ta cũng sẽ thấy là nó chủ yếu ảnh hưởng đến thẩm mỹ cũng như là cái tác động lên phần men ở phía ngoài. Ce qui est important de comprendre aussi, c'est que comme ce sont les seules tâches qui viennent de la jonction émaille-dentine vers l'émail extérieur, vous aurez beaucoup plus souvent de défauts chromatiques et moins de défauts de surface, à la différence des hypominéralisation chromatique où comme ça vient de l'autre côté, il y a des défauts de surface associés. Và như vậy thì chúng ta thấy là cái hướng tổn thương của nó là từ phần ranh giới men ngà đi lên phía trên, đi lên phần men ở phía trên. Thì như vậy thì cái việc mà nó khi mà chúng ta điều trị nó thì nó có thể kết hợp với ngoài cái vấn đề tổn thương ở phía trong này, thì nó có thể kết hợp với tổn thương từ những cái tổn thương từ bề mặt đi vào nữa, nó cũng sẽ dễ dàng hơn. Donc ça peut se traduire par des tâches comme ça. Donc au niveau des dents antérieures, il faudra systématiquement regarder les dents postérieures parce que les atteintes sont souvent couplées aux molaires. Chúng ta có thể gặp một bệnh nhân có cái tổn thương vùng răng cửa như thế này, và khi ta nhìn thấy một cái đốm, một cái khối, một cái vùng tổn thương thay đổi màu của răng cửa này thì ngay lập tức là chúng ta phải nhìn vào cái vùng răng số 6 vĩnh viễn của bệnh nhân xem có bị tổn thương gì hay không, vì thường các cái tổn thương này nó thường hay đi kèm với nhau và nó tạo nên cái hội chứng MIH. Mais pas qu'aux molaires, en fait on a montré récemment aussi que ces atteintes pouvaient être sur d'autres dents, comme par exemple les canines de chaque côté, et non pas atteindre les molaires, mais les premières prémolaires. Donc c'est pas parce que les molaires ne sont pas atteintes que ce n'est pas une MIH. Ça peut être une MIH si les prémolaires sont atteintes aussi. C'est-à-dire dans le MIH, le prémolaire peut atteindre ici. C'est-à-dire que normalement on disait que dans les MIH c'était les incisives et les molaires. Oui. Mais en fait, maintenant on a montré que des fois les molaires n'étaient pas atteintes, c'était les premières prémolaires qui étaient atteintes. Donc première prémolaire et une autre dent de l'arcade, pas forcément incisive. Comme là par exemple ici, première prémolaire et canine. Donc il faut changer le nom. Ça porte mal son nom. Bah oui, il faudrait changer le nom. Bah oui. On a même montré récemment en fait qu'il y avait des MIH qui étaient chez l'enfant. Donc ils ont changé le nom aussi. Và gần đây thì họ liên quan đến cái bệnh lý MIH này thì họ đã có rất là nhiều các nghiên cứu và họ thấy rằng là có một số bệnh nhân gần đây cũng là cái bệnh lý MIH, thế nhưng cái tổn thương nó không phải nằm ở răng cửa giữa và răng số 6 nữa, mà nó có thể tổn thương ở trên răng hàm nhỏ thứ nhất, tức là răng số 4 vĩnh viễn, và một cái răng nào đó bất kỳ trên khung hàm, có thể là răng nanh hoặc là răng cửa bên. Thế nên là như trên cái bệnh nhân này cũng thấy, nhưng mà răng cửa và răng hàm thì bệnh nhân hoàn toàn không có vấn đề gì. La deuxième dyschromie qu'on va voir ensemble, c'est l'hypominéralisation chromatique, donc HT. C'est celle qui est la plus souvent confondue avec la MIH.
Cái nguyên nhân tiếp theo có thể tạo nên những cái biến đổi màu ở trên phần men, đấy chính là chúng ta có những cái kém khoáng hóa ở trên phần men răng mà chúng ta sẽ gọi là HT. C'est la répercussion d'un traumatisme sur une dent temporaire, situ, luxation, subluxation, impaction, ce que vous voulez, ou infection du périapex prolongée en regard du germe d'une dent permanente. Những cái kém khoáng hóa trên bề mặt này nó có thể đến từ cái việc có thể là sau một cái chấn thương, tức là bệnh nhân bị chấn thương từ răng sữa và sau đó nó có thể ảnh hưởng đến cái mầm răng vĩnh viễn ở phía dưới, hoặc là do những cái viêm nhiễm ở vùng chân răng, ở vùng răng sữa trước đây và nó gây ra những cái phần tổn thương đến phần men ở vùng răng vĩnh viễn ở phía bên dưới. Donc elle débute de la surface lamellaire vers la jonction émaille-dentine. Và cái tổn thương của những cái này thì nó sẽ đến từ, nó sẽ đi ngược lại so với cả cái MH lúc nãy mọi người thấy, đấy là nó sẽ đi từ phía bên ngoài vào bên trong, đi về hướng của cái ranh giới men hàm. Et donc ce sont des tâches qui sont ponctuelles, uniquement circonscrites au tiers incisal des dents antérieures. Donc on va retrouver souvent sur les incisives du haut ou les incisives du bas s'il y a un choc endogène associé. Và những cái điểm đổi màu này thì nó có thể là nó cũng khá là thay đổi và nó cũng có thể là có những cái màu sắc khác nhau. Còn thường và chúng ta thường gặp ở phần ba rìa cắn, có thể là ở vị trí răng cửa hàm trên thường hay gặp nhất khi mà bệnh nhân có những cái chấn thương ở vùng răng cửa sữa vĩnh viễn, răng cửa sữa trước đây. Donc ça peut être assez léger comme ici où vous avez simplement une petite zone d'impact sans grosse perte de substance et discoloration. Chúng ta có nhiều các mức độ khác nhau, ví dụ như ở đây là chúng ta có mức độ 1 là độ nhẹ nhất, là chúng ta chỉ có một cái phần đổi màu rất là nhẹ ở vùng ba rìa cắn ở vị trí răng cửa ở giữa vĩnh viễn này, sau do bệnh nhân là chấn thương. Un peu plus important comme ici où vous avez un point d'impact sur les deux dents parce que toutes les deux étaient victimes d'un choc avec une impaction lamellaire ici et ici une perte de substance avec coloration associée. Ở đây là mức độ 2 thì lúc này nặng hơn rồi, là chúng ta thấy có thể là nó có thể đi kèm theo với cả mất một phần men răng, kết hợp với cả việc thay đổi màu men ở đây nữa. Thì ở trên bệnh nhân này là ở cái mức độ thứ 2, cũng là do bệnh nhân có sau chấn thương. Ou encore ici, encore un peu plus marqué, où vous avez vraiment un point d'impact central au niveau de la dent, très bien circoncis. Ở độ 3 thì chúng ta thấy là khi này thì cái biểu hiện của nó khá là rõ ràng và ngoài vấn đề đổi màu răng thì chúng ta cũng sẽ kèm theo là mất cả cái tổn thương mất men ở phía trên rồi. Donc ce qui est important de comprendre dans le traitement de ces tâches, c'est du fait de l'impaction en fait, vous allez avoir une incorporation des fois d'émail en sous-jacent de la tâche et les angles, on le verra par la suite, là ça va pas être très clair, les angles entre la tâche et l'émail sain ne sont pas forcément ouverts, ça peut être des angles aigus. Và cái hướng, cái góc mà tạo bởi cái phần tổn thương ở phía trên và cái phần men ở phía dưới, cái góc này thì thường đối với trong những trường hợp chúng ta có tổn thương do cái kém khoáng hóa này sau chấn thương thì thường cái góc này nó sẽ là một góc nhỏ. Ví dụ như ở những cái trường hợp như thế này. Ensuite, on a la fluorose. Donc, ce qu'on a pu remarquer depuis qu'on est arrivé au Vietnam avec Romain, c'est que quand les gens sourient, il y a quand même une grosse prévalence de fluorose ici. Cái trường hợp thứ 3 nữa đấy là chúng ta sẽ có những trường hợp bệnh nhân nhiễm fluor. Thì khi mà thầy cô đến Việt Nam thì họ cũng đã biết là ở Việt Nam cái tỷ lệ bệnh nhân nhiễm fluor khá là cao ở một số vùng. Donc comme les tétracyclines sont des intoxications qui sont médicamenteuses, donc vous allez avoir une atteinte qui sera vraiment en bande sur un ensemble de dents par rapport à une symétrie centrale entre les deux incisives. Đối với bệnh nhân mà nhiễm đổi màu răng do những tetracycline thì chúng ta thấy là do cái đấy là do bệnh nhân dùng thuốc, thế nên là cái việc đổi màu răng nó sẽ diễn ra ở tất cả các răng trên cung hàm và nó sẽ theo dạng những cái băng đô mà nó ở trên bề mặt và nó sẽ dạng giảm. Donc c'est un défaut qui est dû à l'incorporation de fluor, donc boisson, sel fluoré, supplémentation en fluor ou autre, entre 2 et 8 ans, avec un âge critique à 6 ans, qui sont la période de formation de couronne dentaire. Và tương tự như vậy thì cái nhiễm fluor này nó cũng là một cái bệnh lý toàn thân, do chúng ta có cái nguồn fluor nó từ bên ngoài đi vào trong cơ thể và nó tạo nên một cái tác dụng toàn thân, và và cái lượng fluor này nó sẽ đưa vào cơ thể ở những bệnh nhân mà dưới 6 tuổi, vì trong cái giai đoạn vì cái nhiễm fluor này nó chỉ ảnh hưởng lên trên bộ răng vĩnh viễn thôi,
và nó sẽ thế nên là cái nguồn fluor này nó sẽ đi vào trong cơ thể ở những bệnh nhân mà dưới 6 tuổi. Histologiquement, en fait, c'est une couche d'émail hyperminéralisée qui recouvre une couche d'émail hypominéralisée. Donc, c'est des dents qui, on le dit, sont assez caillot-résistantes. C'est pas toujours vrai, mais qui le sont certainement plus que d'autres. Và ở những cái răng nhiễm fluor này, chúng thấy là những cái răng này là những cái răng mà bị quá kém nó không phải là kém khoáng hóa như trong những cái kia nữa, mà nó là khoáng hóa quá mức ở những cái răng này, thế nên là cái phần men răng thường nó khá là cứng chắc và thường nó rất là đục. Ce qui est important pour diagnostiquer ce genre de tâche, c'est l'interrogatoire. Donc, demander aux parents si on donnait des supplémentations en fluorure à l'enfant, quelle était la marque de l'eau qu'il buvait ou du sel qu'il utilisait, et savoir si les frères et sœurs ont pareil. Parce que généralement, on nourrit tous ses enfants de la même manière. Donc, s'il y en a plusieurs personnes dans chaque famille, c'est un test de Và khi mà chúng ta nhận thấy là bệnh nhân này có dấu hiệu của nhiễm fluor thì chúng ta cần phải hỏi xem bố mẹ của họ, vì thường là bố mẹ thường hay có thể là cho trẻ có những nguồn fluor từ bên ngoài, có thể là dùng cái viên fluor từ bên ngoài, từ theo đường, và nó khi bệnh nhân uống vào nó sẽ được theo đường toàn thân. Thì nó sẽ phải xác định được là cái nguồn fluor đấy nó đến từ đâu. Donc ça, les couleurs, la dyschromie va du blanc au nuageux, on va le voir, à des bandes blanches qui peuvent être assez opaques, voire même avec l'incorporation un peu de jaune à l'intérieur. Và chúng ta sẽ có cái màu sắc nó thường có thể là ở những cái dạng như là dạng hình theo giải, hoặc là có những cái phần đổi màu, và thường nó sẽ càng ở phía trong, nó xâm nhập đến cả phần men răng ở phía trong nữa, gần với phần răng giới men ngả. Et c'est une tâche qui débute de la surface amélaire vers la jonction émail-dentine. Donc plus elle va être opaque, plus elle va être profonde. Và nó sẽ có nhiều mức độ khác nhau. Khi mà ta thấy là cái phần đổi màu nó càng opaque, nó càng đục, thì chúng ta sẽ thấy là cái tổn thương nó sẽ càng sâu. Donc ça peut être des fluoroses assez légères où vous avez uniquement des coiffes neigeuses au sommet cuspidien. Cái nhiễm fluor này nó cũng có thể có nhiều mức độ. Ví dụ chúng ta thấy là gì, ở mức độ 1 là nó chỉ tạo nên những cái phần ở trên bề mặt thôi, trên mặt nhai thôi, tạo nên những cái giống như cái hình tuyết, những cái phần đám mây, những cái phần đám mây màu trắng ở trên bề mặt. Un peu plus marqué avec vraiment ici un aspect en parchemin sur l'ensemble de la moitié supérieure de la dent. Ở mức độ nặng hơn thì ở độ 2 chúng ta thấy là gì, nó sẽ tạo nên những cái phần giống như những cái dải, những cái đường mà màu trắng ở trên bề mặt. Encore un peu plus importante ici, donc là on a une attache qui est puntiforme, comme vous voyez, qui est vraiment sur un ensemble de dents et parfaitement symétrique par rapport au plan médian. Và và đây là mức độ mà trung bình, thì chúng thấy là lúc này cái mức độ đã nặng hơn rồi. Những cái cái đổi màu này thì nó rất là đục, nó rất là trắng, và hoàn toàn là nó đối xứng qua đồng giữa, tức là ở hai cung. Cái tổn thương này thường là tổn thương đối xứng đối với những bệnh nhân nhiễm fluor. Un peu plus importante ici, avec une altération de l'émail de surface qui peut aller du piqueté léger à la brachdysplasie avec une coloration marron associée. Ở đây chúng ta có những mức độ nặng hơn nữa là khi bệnh nhân có những cái màu mà bắt đầu ngả sang màu nâu, và thường là và ở bệnh nhân này có kết hợp thêm một cái kém khoáng hóa nữa. Voilà. Đây là một trường hợp khác. Et enfin, on a donc les white spots. Les white spots, en fait, qu'on appelle simplement aussi le col précarieux, qu'on rencontre fréquemment chez les patients en manque d'hygiène ou en cours de traitement orthodontique multi-attache. Và cái cuối cùng đấy là những cái white spot, là những cái điểm trắng. Thì những cái điểm trắng này là nó có thể là cái giai đoạn đầu của cái quá trình của cái tổn thương sâu răng, hoặc là do những cái trường hợp hoặc là do những cái nguyên quan vấn đề về vệ sinh răng miệng của bệnh nhân, mà ở cái giai đoạn đầu của chỉnh nha, ở những cái giai đoạn trong chỉnh nha bệnh nhân vệ sinh không tốt. Donc il faut comprendre que ça correspond selon la classification IGDAS au premier stade de la maladie carieuse non cavitaire. Và chúng ta nó thường tương ứng với cả IDAS 1 nếu như mà chúng ta theo cái phân loại ICDAS và phân loại sâu răng trên lâm sàng, thì chúng ta thấy là sẽ tương ứng với cả cái ICDAS 1. Donc l'émail, cet endroit-là, il est blanc crayeux et on va avoir une petite altération de l'état de surface. Si on passe la sonde, on entend un léger crissement. Và ở giai đoạn và ở những cái trường hợp mà có white spot như thế này thì chúng ta sẽ cảm thấy là cái phần men răng nó khá là đục, và nó cảm giác như nó rất là mềm,
đưa cái sông ra thăm khám ở phía trên. Et ce sont des tâches qui débutent donc de la surface amélaire vers la jonction hémaglutine et qui ont tendance à être généralement assez diffuses. Và cái hướng của tổn thương thì nó sẽ đi từ phía men, từ phía ngoài và phía hướng về phía ranh giới men hàm, và chúng ta có cảm giác như là nó cái tổn thương này luôn luôn có cái xu hướng lan rộng ra. Chez les patients, la prévalence elle est de 24%, mais chez les patients qui ont un traitement pronostic, la prévalence ça passe à 49%. Và cái này thì ở cái white spot này thì đối với những bệnh nhân thông thường thì cái tỷ lệ của nó thì cũng không quá cao, nó chỉ khoảng 29% thôi. Thế nên đối với những cái bệnh nhân mà có đang điều trị chỉnh nha thì tỷ lệ này có thể lên tới gần 50%, 40-50%. Illustré ici et là. Đây là những hình ảnh mà cho mọi người thấy là những cái tổn thương white spot. Petite erreur diagnostique, on m'a envoyé cette photo en me demandant si la zone ici, mis en évidence dans la loupe, était une MIH. Đôi lúc là chúng ta cũng gặp khó khăn trong việc là chúng ta có thể chẩn đoán phân biệt giữa những cái bệnh lý này, và họ thậm chí là phải dùng lúp để mà xem là liệu cái răng số 6 này là nó đã bị tổn thương và nó có thể liên quan đến bệnh lý mới hay không. Ce qu'il faut bien comprendre en fait, c'est que les MIH ne sont jamais en zone cervicale. Les MIH sont toujours sur le moitié tiers incisal, comme les hypominéralisations traumatiques. Ce sont des lésions qui ne sont jamais en cervicale. Donc quand au niveau des molaires comme ça, on a une tache qui est orangée associée, en fait c'est tout simplement une déminéralisation avec carie associée, parce que c'est là où on a mis la bague orthodontique sur la molaire. Và khi mà chúng ta phải hiểu là gì, một cái đặc điểm rất là điển hình của bệnh lý MIH hay là một cái thoáng hóa ra sau chấn thương, đấy là cái tổn thương nó không bao giờ nằm ở 1/3 cổ răng cả, mà nó luôn luôn nằm ở 1/3 giữa, 1/3 trên ở rễ cắn. Còn ở đây trên bệnh nhân này thì ở răng số 6 á, nó có một cái tổn thương ở vùng cổ như thế kia, đổi cổ răng vì đơn thuần là bệnh nhân này đã trước đây đã được chỉnh nha, và bệnh nhân có một cái ben ở răng 6 và nó tạo một cái vùng kém phóng khoán kết hợp với các sâu răng ở vị trí này nữa. C'est important de voir aussi ici qu'on a une fluorose associée, parce que si on prend l'axe entre les deux incisives, ici, nếu giờ chúng ta nói bệnh nhân này là một bệnh nhân bị nhiễm fluor thì chúng ta nếu chúng ta lấy cái đường giữa ở hai cái răng cửa, les tâches qu'on va observer, elles vont vraiment être symétriques, parfaitement. Thì chúng ta đã nói là gì, trên những bệnh nhân fluor, nhiễm fluor thì một cái đặc điểm cũng rất là điển hình, đấy là gì, các cái tổn thương nó đối xứng qua đường giữa. Dans les fluoroses, on a vraiment une attache qui est au même niveau et qui est parfaitement symétrique. Và nó vẫn thậm chí là cùng một vị trí và đối xứng nhau qua đường giữa. Đấy là những bệnh nhân nhiễm fluor. Ça c'est toujours, c'est pas des fois, c'est pas tout le temps, c'est une tâche, une dyschromie qui est médicamenteuse, donc ça altère les dents au même niveau de leur formation, donc c'est parfaitement, voilà, bởi la vì à avoir. Bởi vì cái nguyên nhân mà nhiễm fluor nó chủ yếu là do bệnh nhân cái nguồn fluor đi vào trong cơ thể, và nó là do nguyên nhân toàn thân. Thế nên khi nó tác động, nó sẽ tác động lên toàn bộ cái sự hình thành của các răng, và nó sẽ tác động đồng thời trong cùng một thời điểm ở cái vị trí hình thành các mầm răng đó. Thế nên bao giờ nó sẽ rất là đối xứng ở hai bên, nó luôn luôn đối xứng ở hai bên. Et je vais repasser, donc voilà Romain, on va faire une petite pause avant peut-être. Donc, on espère que vous êtes bien restés accrochés. On sait que ce matin c'est pas la partie la plus facile, cet après-midi aussi c'est de la grosse théorie, mais c'est important que vous compreniez bien ce qu'on vous dit aujourd'hui, parce que voilà, ça va vous permettre de mieux comprendre nos effets de main, et c'est des bases qui sont malheureusement, même si elles ne sont pas très agréables, indispensables. Thầy cô biết là cái phần học sáng nay thì có thể là nó khá là nặng, cũng như là buổi chiều nay người ta sẽ nói khá là nhiều về các cái lý thuyết cũng như là những cái điều lý thuyết căn bản liên quan đến cái chủ đề này. Thế nhưng mà cái đấy là cái base để mà mọi người có thể thực hành tốt, khi mà mọi người có thể hiểu được cơ chế cũng như là làm cái phần thực hành ngày mai tốt hơn. Thì bây giờ mọi người có thể nghỉ giải lao 15 phút, sau đó chúng ta sẽ học tiếp ạ.